như trận đấu này kết thúc với kết quả hòa thì gần như cơ hội đi tiếp dành cho U22 Thái Lan sẽ không còn. Họ sẽ phải chờ đợi vào kết quả giữa U22 Việt Nam và U22 Indonesia. Just maybe a little shove there. Limbo. Forward from Warwood. Cứu trong khe của Thái Lan. Và xoay sở của tiền đạo mang 19. Nifty footwork and và xoạc bóng chính xác. Doing well to get that. Lại là một pha bắt bóng chính xác của Ray Joseph. Really being tested. Maybe Đó là pha phát bóng rất mạnh. When he had that injury, it was a half chance at best. Well, if the question was which of these two is the better team, the overwhelming answer would be Thailand. But the question is who should be in this game at the moment. Philippines with the Tình huống nguy hiểm dứt điểm đấy. Không vào bóng vừa xuống vực dọc của U22 Thái Lan. Một pha mắc lỗi của hậu vệ bên phía U22 Thái Lan và ngay sau đó thì cầu thủ mang áo số 23 đó là Nadia Agustin bên phía U22 Philippines cũng ra chân rất nhanh, nhưng đáng tiếc là bóng lại chạm cửa dọc. Nếu như đó là bàn thắng thì thật tuyệt vời cho U22 Philippines. Quá đáng tiếc. Một cơ hội hiếm hoi của Philippines từ đầu trận. There's no doubt now they've had three very good chances một to pha bỏ lỡ quá đáng tiếc. And have spurned all of them. And that one, những cơ hội ngon ăn như vậy thường không đến nhiều. Phút thứ 25 của trận đấu và tỷ số vẫn đang là 0-0. Well, this is certainly turning into some game here because the Thais have just gone off the pace a bit, off the boil. Philippines have had some decent chances. They'll be very much encouraged by this. Một quả tạt khá mạnh. Allowed that to go over his head. Rất kỹ thuật. Thủ hậu vệ cánh của U22 Philippines khá nhỏ con nhưng sở hữu kỹ thuật khá tốt. De Brinker đang nằm sân. The Brooker is down. Hopefully not out because he has been the most entertaining player so far from the Philippines. Maybe just caught there by Nopon. This is that chance again, and Shinapat, uncharacteristic mistake. Not quite sure he expected that. All he had to do, he had the goal at his mercy. That is a chance gone begging. And that will certainly be playing on his mind. Cơ hội nguy hiểm nhất từ đầu trận cho tới giờ lại bất ngờ thuộc về U22 Philippines với cú dứt điểm chạm cột dọc của Mariano. Một tình huống sai lầm của hậu vệ bên phía U22 Thái Lan. Cùng thời điểm hiện tại thì trận đấu giữa đội tuyển nữ Việt Nam và đội tuyển nữ Thái Lan vẫn đang diễn ra với tỷ số 1-0 nhưng về phía các cô gái của chúng ta. A lot of space afforded to the players right now. Nếu như giành chiến thắng trong trận đấu đó thì các cô gái. That's a good goal. Tôi đang nói đến. Well, they just switched off for a second there. Việt Nam và đội tuyển nữ Thái Lan thì. And it's Mondri who opens the scoring. Một cú đánh đầu cận thành của tiền đạo bên phía U22 Thái Lan. Really will feel a little lucky that they haven't conceded yet, but there was no mistaking the fine finish there. Đã được công nhận và người ghi bàn. Mondri Promsawat tại cùng chờ xem. makes it 1-0 to the Thais. Rất chính xác.
không ai kèm cầu thủ áo số 14 bên phía U23 Thái Lan. Đó là Montri Promsawat. A good ball in as well from Sasalak. Một quả tạt rất khó chịu và rất chính xác, vượt qua tầm với của thủ môn Joseph. Niềm vui của những cổ động viên Thái Lan có mặt trên khán đài. Ôi trẻ bố mẹ mơ ước nhiều, bây giờ thì thiếu sức khỏe. Gia đình mình cùng thực hiện ước mơ này nhé. Các nghiên cứu lâm sàng đã chứng minh dùng 2 ly Ensure mỗi ngày trong 90 ngày giúp tăng cường sức khỏe. Cùng Ensure trao món quà sức khỏe giúp cha mẹ thực hiện ước mơ khi mua 5 lon Ensure Gold 850g. Yeah. Nhớ về em trong những lúc cô đơn trở về. Nhớ về em, nhớ ánh mắt môi cười thường ngày. Nhớ về em trong tiếc nuối, nhớ mong trông chờ trở về chốn xưa, chốn cả suốt đời này ta vẫn thương nhớ về em. Ngồi nhìn mây trôi mãi, trôi về nơi xa xăm mịt mù. Trong cơn mơ chiều nay gọi thầm tên em. Những ước muốn mong chờ còn tìm nhau trong cơn mê này. Giọt sâu rơi miên man trong đời khi ta đã xa người. Còn gì trong thương nhớ, tóc em ngày nào xanh như tờ trời. Bơ vơ trong chiều hoang gọi thầm tên nhau. Chiếc lá úa xa cánh giờ còn bay về nơi phương ấy. Người đã đi cho bao tháng ngày chìm khuất trong mơ. Nhớ về em trong những lúc cô đơn trở về. Nhớ về em, nhớ ánh mắt môi cười thường ngày. Nhớ về em trong tiếc nuối, nhớ mong trông chờ trở về chốn xưa, chốn cả suốt đời này ta vẫn thương nhớ về em. Còn gì trong thương nhớ, tóc em ngày nào xanh như tờ trời. Bơ vơ trong chiều hoang gọi thầm tên nhau. Chiếc lá úa xa cánh giờ còn bay về nơi phương ấy. Người đã đi cho bao tháng ngày chìm khuất trong mơ. Nhớ về em trong những lúc cô đơn trở về. Nhớ
nhớ về em. Mờ dần trong hoàng hôn gió lộng, phút lỡ hẹn con đường trông vắng, một mình lặng lẽ trên lối về. Chỉ còn đâu đây lời yêu chưa nói, theo hạt sương nhẹ bay trong gió, và tiếc nuối muốn có níu lại khi buồn vui dường như xa rồi. Thời gian xin hãy đừng trôi vội vã, nhận từng hạt nắng, từng hạt nắng sưởi ấm tháng ngày lạnh giá. Đợi chờ hạnh phúc lâu mãi. From Saguat. That was a good ball in as well from. Thailand have to negotiate Vietnam and Indonesia in this group. As the teams make their way onto the pitch. They defeated Cambodia 2-0. Đội hình ra sân for this Philippine của các cầu thủ U22 Philippines head shot tại bảng B. For Thailand, it's pretty much the same lineup that we've a number of different clubs in Malaysia. Như vậy là hiệp một trận đấu đã bắt đầu. Các cầu thủ U22 Thái Lan sẽ ra sân trong trang phục truyền thống áo xanh, quần xanh và tất xanh. Trong khi đó đối thủ của họ là U22 Philippines sẽ ra sân trong trang phục màu đỏ. For kickoffs, not easy. Để tiện với một bàn thắng chia đều cho mỗi bên. Not a bad effort in the end, quite some distance away. Timor Leste, cú đá của Kevin. It's a great ball in. Oh, was that clear enough? Rất nguy hiểm vừa rồi, chút nữa bóng đã vào lưới của U22 Thái Lan. Teasing ball. Mất bóng rồi. This game at the moment. Bóng đã thuộc quyền kiểm soát của Philippines. With the một tình huống nguy hiểm dứt điểm đấy. Không vào, bóng vừa xuống vực góc của U22 Thái Lan. Một pha bắt lỗi của hậu vệ bên phía U22 thủ môn áo số 23. Đó là Fabio Agustin bên phía U22. Nếu như giành chiến thắng trong trận đấu đó thì các cô gái. That's open goal. Tôi đang nói đến well, they just switched off for a second there. Việt Nam và đội tuyển Thái Lan thì U22 Philippines đã phải nhận bàn thua. Một cú đánh đầu cận thành của tiền đạo bên phía U22 Thái Lan. Really will feel a little lucky that they haven't conceded yet, but they will to the ties. Rất chính xác, không ai kèm cầu thủ áo số 14 bên phía U22 Thái Lan. Đó là Montri from Saguat. Well, he's annoyed, isn't he? Cả hai bàn thắng đem lại chiến thắng. Ở dĩ hiệp 1 của trận đấu có 5 phút bù giờ bởi. Also lovely shot. Còn như vậy là đã có bàn thắng thứ hai cho U22 Thái Lan. Người ghi bàn là tiền đạo áo số 19 Sydney Trực. Một cú dứt điểm. And he gets the plaudits of his teammate. Và Bole một chạm quyết đoán.
Người kiến tạo vẫn là cầu thủ mang áo số 11 Kevin Dinoram. Cầu thủ này sở hữu những quả tạt rất khó chịu, bóng đi xoáy và chính xác. Ngoài ra cũng phải kể tới pha ra chân đẳng cấp của Việt Nam. Một sự nỗ lực tuyệt vời. Oh dear. On target is what you'd want from Mod. Thầy trò luyện Mai Đức Trung trong chiến dịch chinh phục huy chương vàng Seagame năm nay. Thailand continue their march on in this competition. Vâng, như vậy là tiếng còi kết thúc trận đấu đã vang lên. Cuộc đấu giữa U23 Thái Lan và U23 Philippines đã kết thúc với tỷ số 2-0 nghiêng về phía đội bóng của huấn luyện viên Seagame. Hai bàn thắng của họ được ghi do công của tiền đạo mang áo số 19 City Chok và cầu thủ mang áo số 14 Montri Ponsawat. Với kết quả này thì U23 Thái Lan sẽ tạm thời vươn lên dẫn đầu bảng với 10 điểm sau 4 trận đấu. Vào lúc 19h45 tối ngày hôm nay, chúng tôi sẽ gửi tới các bạn buổi bình luận trực tiếp trận đấu giữa U23 Việt Nam và U23 Indonesia. Một trận đấu được coi là quyết định với cả hai đội. Xin mời quý vị khán giả cùng tiếp tục trở lại với sân UITM tại Kuala Lumpur, Malaysia để theo dõi trận đấu giữa hai đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam và đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan. Đây là trận đấu được chú ý không chỉ bởi đây là hai đội bóng xuất sắc nhất của Đông Nam Á, mà còn bởi đây là một trận đấu có tính chất như một trận chung kết và để phục vụ khán giả truyền hình. Khá nguy hiểm. Hai trung vệ của đội tuyển Việt Nam vừa rồi đã để cho Tanekan Dangda có được một cơ hội dứt điểm cận thành. Chúng tôi đang chờ đợi những tín hiệu do các đồng nghiệp gửi về từ sân UITM. Với tính chất quan trọng của trận đấu này, Đài truyền hình Việt Nam đã có phương án để sản xuất tín hiệu trực tiếp trận đấu của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam trong cuộc đọ sức với đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan. Do truyền hình chủ nhà Malaysia không sản xuất tín hiệu của môn bóng đá nữ và bóng chuyền nam cũng như bóng chuyền nữ. Trong hiệp 2 của trận đấu này, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam bảo vệ khung thành bên phải màn hình của quý vị và các bạn. Trong hiệp đấu đầu tiên, đội tuyển Việt Nam trong trang phục áo đỏ đã mở tỷ số trước ở phút thứ 12 do công của Phạm Hải Yến. Nhưng tới cuối hiệp 1, đội tuyển Thái Lan đã có được bàn gỡ hòa do công của Thâu Sông Bút. Một đường chọc khe khá tốt, Hải Yến. Hải Yến quyết định khống chế và sau đó mới dứt điểm. Donapa Sritala bị đau và Nathakan Chingong đã vào sân để thay cho cầu thủ mang áo số 4. Đó là sự thay đổi người bên phía đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan. Trong hiệp đấu đầu tiên, cánh trái của đội tuyển Việt Nam đã thi đấu tốt, hỗ trợ tấn công và bên cạnh đó vẫn đảm nhận tốt vai trò phòng ngự của mình. Cánh của Vũ Thị Nhung và Nguyễn Thị Xuyến thực sự tạo ra một sự tin tưởng đối với ban huấn luyện đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam. Hồng Nhung.
Thúy An đang bị đau. Cầu thủ mặc áo số 21 của đội tuyển Việt Nam đang cần tới sự chăm sóc của bác sĩ. Dẫn đầu danh sách ghi bàn ở môn bóng đá nữ tại Seagame 29 đang là Win Thanh Tun, tiền đạo của đội tuyển bóng đá nữ Myanmar, với 5 pha lập công. Orathai Srimani của đội tuyển Thái Lan cũng đã có 3 pha ghi bàn. Pratikan Thongsombut với bàn thắng cân bằng tỷ số 1-1 ở trận đấu này cũng đã có bàn thắng thứ 3 tại Seagame 29. Hai cầu thủ ghi bàn tốt nhất cho đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam tại Seagame 29 tính đến thời điểm hiện tại là Huỳnh Như và Hải Yến, mỗi người có 2 pha lập công. Những phút đầu tiên của hiệp đấu thứ 2 trôi qua với tốc độ chậm hơn so với hiệp đấu thứ nhất. Thúy An đã có thể trở lại sân. Trong những lần tập huấn ở nước ngoài hay những giải đấu quốc tế thì các cầu thủ của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam vẫn thường tạo ra được ấn tượng tốt đối với các đội bóng. Trước đây đã từng có đội bóng chuyên nghiệp của Nhật Bản mời 2 tuyển thủ Việt Nam sang thi đấu, nhưng khi đó thì điều kiện chưa cho phép. Sau đó Minh Nguyệt cũng đã từng nhận được lời mời sang Thái Lan thi đấu, và gần đây nhất thì đã có đội bóng chuyên nghiệp của Cộng hòa Séc mời các tuyển thủ của bóng đá Việt Nam sang thi đấu. Mặc dù vậy thì bóng đá nữ Việt Nam vẫn chưa có cầu thủ nào xuất ngoại theo cách gọi vui của các cổ động viên bóng đá Việt Nam. Nếu như các cô gái đá bóng của Việt Nam có cơ hội được ra nước ngoài thi đấu nhiều hơn, đó sẽ là dịp để nâng tầm về trình độ cũng như tiếp cận với những nền bóng đá nữ phát triển. Đường truyền không chính xác của Ferguson. Và tiếp bóng hơi vội của Nguyễn Thị Liễu. Quả đá phạt cho đội tuyển Việt Nam. Một chiếc thẻ vàng được rút ra dành cho cầu thủ mặc áo số 13 của đội tuyển Thái Lan, Orathai Srimani. Kể từ khi bóng đá nữ có mặt trong chương trình thi đấu của Seagame thì chỉ có đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan đã giành được huy chương vàng. Đội tuyển Thái Lan có 5 lần giành huy chương vàng bóng đá nữ tại Seagame và đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam có 4 tấm huy chương vàng. Lần gần đây nhất đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam giành huy chương vàng Seagame là tại Seagame năm 2009. Ý đồ treo bóng của Trương Thị Kiều cho Hải Yến.
Huỳnh Như. Và xử lý rất khéo của Huỳnh Như. Vũ Thị Nhung. Vũ Thị Nhung chưa chắc trụ. Vì thế quả tạt vừa rồi đã không được như ý muốn của tiền vệ mang áo số 6. Trong hiệp 1 thì Vũ Thị Nhung cũng đã có một cơ hội để dứt điểm từ đường chuyền như đặt của Nguyễn Thị Muôn. Cơ hội của Vũ Thị Nhung và cơ hội của Hải Yến trong những phút cuối hiệp 1 là những cơ hội thực sự rõ ràng để có thể ghi bàn. Nguyễn Thị Liễu. Nguyễn Thị Xuyến. Vũ Thị Nhung. Nguyễn Thị Xuyến. Kể từ đầu trận thì chúng ta chưa được thấy nhiều những cú dứt điểm từ tuyến 2. Đội tuyển Việt Nam có những cầu thủ dứt điểm tuyến 2 rất tốt như Tuyết Dung, Nguyễn Thị Muôn hay Nguyễn Thị Liễu. Và những cầu thủ dự bị khi được vào sân cũng có khả năng dứt điểm tốt như Bích Thùy hay Nguyễn Thị Vạn. Với một trận đấu quan trọng gặp đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan thì chắc chắn là huấn luyện viên Mai Đức Chung đã chuẩn bị nhiều phương án cho trận đấu này. Trương Thị Kiều. Nguyễn Thị Liễu. Tuyết Dung. Hải Yến. Quả tạt khá tốt. Bóng chưa thể đến vị trí của Vũ Thị Nhung. Trong vòng cấm của đội tuyển Thái Lan vừa rồi có Huỳnh Như và Vũ Thị Nhung. Quả phát bóng lên cho đội tuyển Thái Lan. Quý vị khán giả đang theo dõi hình ảnh do phóng viên Đài Truyền hình Việt Nam sản xuất trực tiếp từ Kuala Lumpur, Malaysia. Trận đấu giữa đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam và đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan. Một trận đấu có tính chất quan trọng giống như một trận chung kết. Đây là hai đội đang cạnh tranh cho tấm huy chương vàng môn bóng đá nữ tại Seagame 29. Do truyền hình chủ nhà Malaysia không sản xuất tín hiệu của môn bóng đá nữ cũng như môn bóng chuyền với bóng chuyền nam và bóng chuyền nữ, Đài Truyền hình Việt Nam đã có những phương án để sản xuất tín hiệu và truyền hình trực tiếp tới quý vị khán giả để cổ vũ và đồng hành cùng với các đội tuyển. Sự thay đổi người bên phía đội tuyển Thái Lan. Cầu thủ mang áo số 16 Kwan Rudy Senchan vào sân. Như vậy trong những phút đầu tiên của hiệp 2, huấn luyện viên của đội bóng này, ông Spencer Justin Prior, đã có hai sự thay đổi người. Nathakan Chinvong và Kwan Rudy Senchan đã được vào sân và đó đều là sự thay đổi hàng phòng ngự. Nhịp độ của trận đấu có phần chậm hơn so với hiệp 1. Đó là những diễn biến trong phút đã qua. Không có lỗi việt vị. Rất may là thủ môn Kiều Trinh đã cứu thua. Thật
Thật khó hiểu cho hai tình huống mà hàng phòng ngự của đội tuyển Việt Nam đã để cho Đăng Đa thoát xuống quá dễ. Trong vòng 15 phút đầu tiên của hiệp 2, Đăng Đa đã có tới 2 cơ hội đối mặt với thủ môn Kiều Trinh. Rất may là một cú dứt điểm của cầu thủ này đi không chính xác, và một cú dứt điểm thì không thể vượt qua được kinh nghiệm và sự chắc chắn của Kiều Trinh. Kwanrudi Sangchan và sân thay cho Alisa Rupinji. Hàng phòng ngự của đội tuyển Việt Nam sẽ cần phải tập trung hơn nữa. Rất căng. Có lẽ đó là cú dứt điểm của đội trưởng đội tuyển Thái Lan. Đúng như vậy, Sunisa Srangthaisong, một hậu vệ có kỹ năng dứt điểm rất tốt của đội tuyển Thái Lan. Đây là hiệp đấu mà yếu tố thể lực sẽ được cả hai đội tuyển rất xem trọng. Chúng ta đang đến với một tình huống dứt điểm của Srangthaisong, đội trưởng của đội tuyển Thái Lan. Đội bóng áo trắng rất tích cực dứt điểm tuyến 2. Nguyễn Thị Nguyệt vào sân thay cho Vũ Thị Nhung. Sự thay đổi ở cánh trái của đội tuyển Việt Nam. Vũ Thị Nhung replaced by player jersey number 11, Thi Nguyệt. Vũ Thị Nguyệt có thể thi đấu đúng vào vị trí tiền vệ cánh trái của Vũ Thị Nhung. Chắc chắn là trong giờ nghỉ giữa hai hiệp, huấn luyện viên của đội tuyển Thái Lan đã thúc giục các học trò dứt điểm tuyến 2 nhiều hơn. Trong vòng ít phút chúng ta đã thấy đội bóng này đưa ra 2 cú dứt điểm khá nguy hiểm về phía khung thành của Kiều Trinh. Nguyễn Thị Liễu. Ở hàng tiền vệ của đội tuyển Việt Nam lúc này đang có Nguyễn Thị Liễu, Nguyễn Thị Nguyệt và Tuyết Dung, những cầu thủ cùng trưởng thành từ đội trẻ. Nguyễn Thị Nguyệt được triệu tập lên đội tuyển quốc gia còn sớm hơn Nguyễn Thị Liễu và Tuyết Dung. Nguyễn Thị Nguyệt đã từng là cầu thủ xuất sắc nhất của vòng chung kết giải U19 quốc gia. Một trong 2 cầu thủ tốt nhất của đội tuyển U19 quốc gia lứa đầu tiên. Sau 2 năm chúng ta thấy là
đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan đã bổ sung vào đội hình những cầu thủ có thể hình rất tốt. Những cầu thủ như Chuyên Vông hay Sen Chan có chiều cao tốt và lối đá hiện đại. Bên cạnh đó là Technical Danda. Tiếp tục là quả treo bóng của Trương Thị Kiều. Thúy An. Nguyễn Thị Nguyệt. Quả đá phạt góc dành cho đội tuyển Việt Nam. Đó chưa phải là cú đánh đầu. Bóng bổng đang là hướng để tiếp cận với khung thành của Bôn Sinh. Trong 3 tình huống chạm bóng, Trương Thị Kiều đều đẩy bóng rất nhanh vào khu vực 16m50 của đối phương. Trong hiệp 1 phần lớn thời gian, đội tuyển Việt Nam thi đấu với những đường chuyền cự ly ngắn và cự ly trung bình, rất ít những đường chuyền dài. Nhưng vừa rồi thì những đường chuyền dài đã được sử dụng nhiều hơn. Và cả phương án tạt bóng đánh đầu cũng đã xuất hiện. Đó cũng là điều dễ hiểu bởi Nguyễn Thị Muôn, Hải Yến hay Tuyết Dung đều là những cầu thủ có kỹ năng chơi đầu tốt. Nhưng đội tuyển Việt Nam cần những quả tạt chính xác từ hai biên. Đường chuyền của Nguyễn Thị Muôn, Nguyễn Thị Nguyệt. Hải Yến. Nguyễn Thị Muôn đang đứng rất trống trải, nhưng bóng không thể đến với vị trí của cầu thủ mang áo số 13. Hải Yến vừa rồi có tới 3 cầu thủ Thái Lan theo kèm. Nguyễn Thị Liễu. Bóng triển khai ra biên. Tuyết Dung. Tiếp tục là bóng bổng. Nguyễn Thị Nguyệt. Chuyền bóng quá chậm. Tiếp tục là đội tuyển Việt Nam, Nguyễn Thị Liễu. Khá nguy hiểm. Bóng đi cao hơn một chút so với khung thành của Bôn Sinh. Hai cầu thủ đang bị đau. Một cầu thủ của đội tuyển Việt Nam đó là Nguyễn Thị Xuyến và một cầu thủ của đội tuyển Thái Lan. Chúng ta đang được xem lại cú dứt điểm có ý đồ của Nguyễn Thị Liễu. Hướng dứt điểm vào góc chữ A khung thành của Bôn Sinh. Và xử lý của cầu thủ mang áo số 8 của đội tuyển Việt Nam vẫn cao hơn đôi chút so với khung thành của đối phương. Người bị đau bên phía đội tuyển Thái Lan là Urathai Srimani, người đã phải nhận thẻ vàng trong trận đấu này. Một trận đấu có tính chất căng như dây đàn. Với cả hai đội tuyển khi bước vào trận đấu này, điều họ cần đầu tiên ít nhất là một kết quả hòa. Và tất nhiên là huấn luyện viên hai đội đều đặt ra yêu cầu với các học trò là không được phép để thua. Với một kết quả hòa ở trận đấu này thì hai đội sẽ đua về số điểm và số bàn thắng ở lượt trận cuối cùng. Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam sẽ gặp đội tuyển chủ nhà Malaysia, còn đội tuyển Thái Lan sẽ gặp đội tuyển Philippines. Ở lượt trận diễn ra vào ngày 24 tháng 8
đội tuyển Thái Lan sẽ gặp đội tuyển Philippines vào lúc 15 giờ theo giờ Việt Nam. Và vào lúc 19 giờ 45, đội tuyển Việt Nam sẽ gặp đội tuyển Malaysia. Xét về lý thuyết, nếu như trận đấu này kết thúc với tỷ số hòa, đội tuyển Việt Nam vẫn có quyền quyết định. Chỉ cần ghi nhiều hơn số bàn thắng của đội tuyển Thái Lan, thì khi đó cơ hội giành huy chương vàng sẽ đến với đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam. Thúy An, Hồng Nhung, Tuyết Dung, trước thềm Seagame 29, Tuyết Dung đã xuất hiện trên trang chủ của Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA. Một trong những cầu thủ trưởng thành và có chất lượng của bóng đá nữ Việt Nam thời điểm hiện tại đã chia sẻ về giấc mơ bóng đá và giấc mơ World Cup. Nguyễn Thị Muôn, Nguyễn Thị Nguyệt đang di chuyển. Tốc độ là điểm mạnh của Nguyễn Thị Nguyệt. Nguyễn Thị Muôn đang đóng vai trò tổ chức ở hàng tiền vệ của đội tuyển Việt Nam. Không phải không có những sai lầm ở hàng phòng ngự của đội tuyển Thái Lan. Nguyễn Thị Xuyến, Huỳnh Như, ném biên cho đội tuyển Việt Nam. Nguyễn Thị Xuyến lùi về rất nhanh. Nguyễn Thị Vạn chuẩn bị được vào sân. Sự thay đổi ở vị trí tiền vệ trung tâm. Nguyễn Thị Vạn vào sân thay cho Nguyễn Thị Muôn. Nguyễn Thị Vạn trẻ hơn và có thể lực tốt hơn so với Nguyễn Thị Muôn ở thời điểm hiện tại. Có Nguyễn Thị Vạn ở trên sân thì những pha dứt điểm từ tuyến 2 của đội tuyển Việt Nam cũng sẽ có những nét mới. Pasukan Vietnam membuat pertukaran mengeluarkan pemain jersey nomor 13 U23 dan diganti. Đội tuyển Việt Nam cũng đã có 2 sự thay đổi người trong hiệp 2. 2 cầu thủ được vào sân là số 11 Nguyễn Thị Nguyệt và số 18 Nguyễn Thị Vạn. Và chặn bóng của cầu thủ mới được vào sân Nguyễn Thị Vạn. Tuyết Dung, phạt góc cho đội tuyển Việt Nam. Trong hiệp 2 thì Tuyết Dung đã bám cánh phải nhiều hơn. Trong hiệp 1 cầu thủ này thi đấu dạt vào trung lộ nhiều hơn để phối hợp với Nguyễn Thị Liễu và Nguyễn Thị Muôn. Đường chuyền của Thúy An. Tuyết Dung, và người rất khéo. Tiếp tục là quả tạt. Không có một bóng áo đỏ nào tiếp bóng chính xác. Nguyễn Thị Liễu và đẩy bóng hơi dài.
Nguyễn Thị Xuyến. Hải Yến và Huỳnh Như vừa rồi không hiểu ý nhau. Và bóng đá kịp thời của Kiều Trinh. Sải chân dài giúp cho Tanekan Dangda mặc dù xuất phát sau nhưng có một pha tăng tốc rất nhanh. Cả hai bàn thắng được ghi trong trận đấu này đều đến trong hiệp đấu thứ nhất. Người đã mở tỷ số là Hải Yến ở phút thứ 12 và phút thứ 41 Thông Sâm Bút đã cân bằng tỷ số 1 đều. Những diễn biến trong hiệp 2, cả hai đội đều thi đấu chắc chắn hơn và đá chậm lại. Quãng nghỉ cooling break trong hiệp đấu thứ hai cũng sẽ là một thời gian để cho ban huấn luyện của đội tuyển Việt Nam có những nhắc nhở với các học trò của mình. Chúng tôi tin rằng huấn luyện viên Mai Đức Chung đã chuẩn bị kỹ các phương án cho trận đấu này, một trận đấu rất quan trọng. Cả đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan đều có 6 điểm sau 2 trận thắng. Đội tuyển Việt Nam đã giành chiến thắng trước đội tuyển Myanmar với tỷ số 3-1 và trước đó vượt qua đội tuyển Philippines với tỷ số 3-0. Ở lượt trận đầu tiên, đội tuyển Thái Lan giành chiến thắng trước đội tuyển Myanmar với tỷ số 3-2. Và ở trận đấu thứ hai của mình, đội bóng này vượt qua đội tuyển chủ nhà Malaysia với tỷ số 6-0. Ladies and gentlemen, the official attendance for today's match is 355. Thank you for attending. Tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin yang dihormati, jumlah resmi kehadiran penonton untuk perlawanan pada hari ini ialah 355. Terima kasih di atas kehadiran dan sokongan anda. Nguyễn Thị Nguyệt. Huỳnh Như. Qua người. Cơ hội cho đội tuyển Việt Nam. Tuyết Dung. Không vào, bóng rơi cơn sóng. Rất tiếc cho Tuyết Dung và rất tiếc cho đội tuyển Việt Nam. Một pha phối hợp mà Huỳnh Như đã làm tất cả những gì có thể, từ pha đi bóng qua người và chuyền bóng đúng tới vị trí của Tuyết Dung. Tuyết Dung. Cần tiếp tục tạo nên những sức ép như vừa rồi. Thêm một cơ hội thực sự rõ ràng nữa được tạo ra, nhưng rồi cũng đã trôi qua bên phía đội tuyển Việt Nam. Sau bàn thắng mở tỷ số của Hải Yến thì Vũ Thị Nhung, Hải Yến và Tuyết Dung đều có những cơ hội rõ ràng để có thể ghi bàn. Chúng ta cùng xem lại pha phối hợp rất chính xác của đội tuyển Việt Nam. Tuyết Dung rất thoải mái trong những dứt điểm của mình.
phía tiền vệ mang áo số 7 khi bóng đập trúng hai cột dọc. Không có lỗi. Với Thi Liễu tiếp tục mở bóng lên cho Huỳnh Như. Hồng Nhung, Thúy An, Tuyết Dung, Thúy An, trên sân một cầu thủ có lẽ đang bị đau. Vì thế đội tuyển Việt Nam đã chủ động đưa bóng ra biên, một hành động rất fair play. Có lẽ đội tuyển Thái Lan, cầu thủ mang áo số 13 Srimani đã bị chuột rút. Đây là một trận đấu mà cầu thủ hai đội thi đấu dưới cái nắng gắt buổi chiều tại Kuala Lumpur và nhiều cầu thủ cũng sẽ bị sung sức. Lần nữa chúng ta xem lại tình huống hai cột dọc đã từ chối bàn thắng của Tuyết Dung. Đội tuyển Thái Lan xưa nay luôn được biết đến là một đội chuẩn bị rất tốt về thể lực, đã có hai cầu thủ phải rời sân trên cáng, Nafat Sriraum và sân để thay cho Srimani. Cầu thủ mang áo số 8 Nafat Sriraum là một cầu thủ rất khéo và đá rất quái, một cầu thủ phù hợp với lối đá phản công. Nafat cũng chính là cầu thủ đã cân bằng tỷ số 1-1 trong trận chung kết tại Seagame 2013 ở Myanmar. Trong trận chung kết đó thì Nguyễn Thị Minh Nguyệt đã mở tỷ số trước cho đội tuyển Việt Nam, nhưng sau đó Nafat đã cân bằng tỷ số 1-1. Và trong hiệp 2 thì Anusara đã ghi bàn để giúp cho đội tuyển Thái Lan giành chiến thắng trong trận chung kết và giành huy chương vàng bóng đá nữ. Đó cũng là kỳ SEA Games gần đây nhất môn bóng đá nữ được tổ chức. Tại SEA Games 28 ở Singapore năm 2015 thì bóng đá nữ không được đưa vào chương trình thi đấu. Đội tuyển Việt Nam vẫn còn một sự thay đổi người nữa. Và nếu một tiền vệ có khả năng dứt điểm tốt như Bích Thùy được vào sân thì có thể trong những phút sắp tới những phương án dứt điểm từ tuyến 2 sẽ được xuất hiện nhiều hơn bên phía đội tuyển Việt Nam. Bích Thùy trong trận đấu gặp đội tuyển Myanmar khi vào sân thay người đã dứt điểm chính xác để ghi bàn cho đội tuyển Việt Nam và ném biên cho đội tuyển Thái Lan. Huỳnh Như khống chế bóng bổng rất khéo. Một tình huống che chắn và đoạt bóng rất kín của Waruni Feguiset. Huỳnh Như đang di chuyển rộng để hút người và thậm chí qua người để kiến tạo cho các đồng đội. Huỳnh Như, Nguyễn Thị Xuyến, Tuyết Dung, còn ném biên cho đội tuyển Việt Nam.
Hải Yến có lẽ là người rời sân. Bích Thùy vào sân để thay cho Hải Yến. From Haiyan, replaced by the jersey number 16. Bích Thùy. Phút thứ 85 của trận đấu. Thế chủ động đang thuộc về đội tuyển Việt Nam. Tình huống phạm lỗi của cầu thủ vừa vào sân thay người. Đây là những giây phút mà hàng phòng ngự hai đội đều phải tập trung. Tuyết Dung. Một tình huống phạm lỗi cần thiết để ngăn chặn và phản công của đối phương. Một tình huống phạm lỗi 12 vừa đủ để không phải nhận thẻ. Tuyết Dung cũng đã rất khôn khéo trong tình huống vừa rồi. Nguyễn Thị Liễu. Huỳnh Như. Rất tiếc là Huỳnh Như khống chế không thành công. Với một trận đấu có tính chất quan trọng của hai đội đang đua tranh cho tấm huy chương vàng Sea Games, thận trọng là điều tất yếu và ban luyện hai đội đều đặt ra bài toán đầu tiên là không được để thua. Đang đà. Cú chọc khe không thành công. Nguyễn Thị Nguyệt. Quả đá phạt dành cho đội tuyển Thái Lan. Trên bảng xếp hạng của FIFA thời điểm hiện tại, bảng xếp hạng quý 2 của Liên đoàn bóng đá thế giới, đội tuyển Thái Lan đang xếp hạng 29 thế giới, còn đội tuyển Việt Nam xếp hạng 32 thế giới. Khá nguy hiểm. Phạt góc cho đội tuyển Thái Lan. Và đấm bóng chính xác của Kiều Trinh. Đó là pha xử lý của cầu thủ được vào sân trong hiệp 2 bên phía đội tuyển Thái Lan. Juan Rudy Changchan. Nguyễn Thị Liễu. Trận đấu này Huỳnh Như di chuyển
chiến thuật rất nhiều để tạo cơ hội và khoảng trống cho các đồng đội. Cá nhân tiền đạo mang áo số 19 không có nhiều cú dứt điểm về phía khung thành của Bôn Sinh. Cơ hội, Tuyết Dung. Vẫn còn đội trưởng của đội tuyển Thái Lan làm chốt chặn cuối để ngăn chặn pha ngoặt bóng và dứt điểm của Tuyết Dung. Sunisa Soranthai có mặt rất đúng vị trí. Phút thi đấu chính thức cuối cùng. Và treo bóng của Nguyễn Thị Xuyến quá sâu. Hiệp 2 đã bắt đầu bước vào những phút đá bù giờ. There will be 6 minutes of added time. 6 minutes. Có nhiều thời gian đá bù giờ trong hiệp 2 của trận đấu này. Tuyết Dung là người thực hiện quả đá phạt góc cho đội tuyển Việt Nam. Cảm giác trong những cú đá phạt góc của Tuyết Dung ở trận đấu này không thực sự tốt. Khi có cảm giác tốt thì Tuyết Dung cũng đã từng 2 lần ghi bàn từ những quả đá phạt góc. Một điều rất giống với huấn luyện viên ở câu lạc bộ của Tuyết Dung là Văn Thị Thanh. Trọng tài thổi phạt thủ môn Bon Sinh có lẽ là nhắc nhở việc đặt đúng vị trí để thực hiện quả phát bóng lên, chưa phải là việc thổi phạt vì lỗi câu giờ. Không có gì khó khăn với thủ môn Kiều Trinh. Nguyễn Thị Nguyệt. Đúng là thời điểm này thì Nguyễn Thị Nguyệt có cảm giác bóng không tốt. Điều đó lý giải tại sao vị trí chính thức ở vai trò tiền vệ cánh trái đang thuộc về Vũ Thị Nhung. Ném biên cho đội tuyển Việt Nam. Tuyết Dung đang được đẩy lên như một tiền đạo sau khi Hải Yến rời sân. Bích Thùy có lẽ chám vào vị trí trước đây của Tuyết Dung và cầu thủ mặc áo số 7 được đôn lên đá tiền đạo. Nguyễn Thị Vạn. Đây là một trận đấu sẽ làm hao mòn rất nhiều thể lực của các cầu thủ. Hậu vệ mang áo số 9, Fred Winsett đang bị đau. Một trận đấu mà các cầu thủ phòng ngự của đội tuyển Thái Lan cũng đã phải hoạt động hết công suất, di chuyển rất nhiều. Có lẽ Fred Winsett bị căng cơ.
Ở lượt trận cuối cùng, đội tuyển Việt Nam sẽ thi đấu vào lúc 19 giờ 45 ngày 24 tháng 8 gặp đội chủ nhà Malaysia. Còn trước đó đội tuyển Thái Lan sẽ thi đấu với đội phút bù giờ cuối cùng. Trương Thị Kiều bình tĩnh che chắn để thủ môn Kiều Trinh băng lên bắt bóng. Bích Thùy không thể khống chế thành công trước đường chuyền quá mạnh vừa rồi. Tình huống phạm lỗi và phải nhận thẻ vàng của Sang Chan. Trước đó thì Sri Mani của đội tuyển Thái Lan cũng đã phải nhận thẻ vàng. Về lý thuyết, đội tuyển chủ nhà Malaysia là đội yếu nhất ở môn bóng đá nữ tại Seagame 29. Đội bóng này thi đấu 3 trận và đã để thua cả 3 trận. Chỉ ghi được 1 bàn và để thua 13 bàn. Lúc này hiệu số của họ đang là âm 12. Tuyết Dung. Nguyễn Thị Liễu, Nguyễn Thị Vạn. Chưa thể rảnh chân để tung ra cú sút. Nguyễn Thị Nguyệt. Tiếng còi kết thúc trận đấu đã vang lên. Trọng tài ông Choki đã nổi tiếng còi kết thúc trận đấu. Một trận đấu được ví như trận thì chỉ số đối đầu của hai đội rất cân bằng. 4 thắng, 1 hòa và 4 thua. Tổ trọng tài điều khiển trận đấu, trọng tài chính ông Choki. Trợ lý thứ nhất trọng tài Kim Kyung Min và trợ lý thứ hai là trọng tài Hachio Maikyo. Trọng tài thứ tư là trọng tài Lo Bích Chi. Đội hình xuất phát của đội tuyển Việt Nam gồm có thủ môn Đặng Thị Kiều Trinh, các cầu thủ số 2 Nguyễn Thị Xuyến, số 3 Trương Thị Kiều, số 6 Vũ Thị Nhung, số 7 Nguyễn Thị Tuyết Dung, số 8 Nguyễn Thị Liễu, số 12 Phạm Hải Yến, số 13 Nguyễn Thị Muôn, số 19 Huỳnh Như, số 21 Bùi Thúy An và số 26 Trần Thị Hồng Nhung. Đeo băng đội trưởng của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam là thủ môn Đặng Thị Kiều Trinh. Và đeo băng đội trưởng của đội tuyển Thái Lan đó là hậu vệ mang áo số 10 Sunisa Sranthai. Bên phía đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan, những cầu thủ mang áo số 9 và số 10 là những hậu vệ, đó là số 9 Waruni Ferguset và số 10 Sunisa Sranthai. Những cầu thủ đã có hơn 10 năm thi đấu cho đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan. Đây là đội hình được huấn luyện viên Spencer Justin Prior đưa ra bên phía đội tuyển Thái Lan. Thủ môn mang áo số 1 Warapon Bosing, số 4 Ganapa Sritala, số 6 Pikun Khuempet, số 7 Silawan Intami, số 9 Waruni Ferguset, số 10 Sunisa Sranthai đội trưởng, số 11 Alisa Rupinji, số 12 Ratika Thomsombut, số 13 Orathai Srimani, số 17 Tanikan Dangda và số 19 Pisamai Sonsai. Với chấn thương của cầu thủ mang áo số 21 Kanchana Sungwen thì ở trận đấu này Tanikan Dangda được thi đấu chính ngay từ đầu, một trận đấu rất quan trọng. Tanikan Dangda chính là em gái của cầu thủ nổi tiếng của bóng đá Thái Lan là Terasin Dangda. Bên phía đội tuyển Việt Nam cũng có một sự thay đổi khi Nguyễn Thị Muôn đá chính ngay từ đầu. Như vậy trên hàng công của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam có những cầu thủ tấn công xuất sắc như Huỳnh Như, Hải Yến, Tuyết Dung, Nguyễn Thị Muôn.
Nguyễn Thị Muôn có thể sẽ đá lùi, hỗ trợ cho Huỳnh Như và Hải Yến. Trong hiệp 1 của trận đấu, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam bảo vệ khung thành bên trái màn hình của quý vị và các bạn. Như vậy trận đấu đã bắt đầu. Đây là trận đấu mà với hai đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam và đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan được ví như trận chung kết. Mặc dù thể thức của Seagame 29 năm nay khác so với những kỳ Seagame trước, đó là các đội thi đấu vòng tròn và tìm ra đội có thành tích tốt nhất, có điểm số tốt nhất để giành huy chương vàng. Cả hai đội đều đã có được những chiến thắng kể từ khi Seagame 29 khởi tranh. Và cả đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam cũng như đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan đều vượt qua đội tuyển bóng đá nữ Myanmar. Như vậy cuộc đua tới tấm huy chương vàng lúc này chỉ còn thuộc về hai đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam và đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan mà thôi. Kể từ sau trận chung kết giải vô địch Đông Nam Á 2016 thì hai đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam và Thái Lan mới gặp nhau. Đây là một trận đấu mà tất cả các vị trí của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đều phải tập trung. Đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan được coi là đối thủ chính và là đối thủ quan trọng nhất trên hành trình chinh phục tấm huy chương vàng bóng đá nữ tại Seagame 29 của thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung. Quyền kiểm soát bóng lúc này đang thuộc về đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan. Cự ly đội hình của đội bóng áo trắng đang được duy trì rất tốt và họ tạo ra sức ép ngay bên phần sân của đội tuyển Việt Nam. Tranh chấp quyết liệt. Nguyễn Thị Muôn. Và chạm bóng chưa thành công của Sunisa. Một điều đáng chú ý trong đội hình của đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan là những cầu thủ ở hàng hậu vệ của đội bóng này có khả năng dứt điểm tốt. Với một trận đấu quan trọng, huấn luyện viên Mai Đức Chung luôn tin tưởng vào thủ môn Kiều Trinh. Bản thân Kiều Trinh cũng có những trận đấu đáng nhớ với đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan. Nguyễn Thị Liễu. Ở trận đấu thứ 3 của mình tại Seagame 29, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam cũng có sự tiếp sức của đông đảo các cổ động viên tại Kuala Lumpur, Malaysia. Và trên khán đài, họ sẽ luôn nhìn thấy lá đại kỳ của Tổ quốc. Đường chuyền của Pikul Khuenpet. Cả hai đội đều có lối chơi kỹ thuật và sử dụng nhiều những đường chuyền ngắn hoặc cự ly trung bình. Tốc độ chuyền bóng trong những phút đã qua là rất cao. Và chúng ta thấy là đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan cũng rất chịu di chuyển không bóng. Thúy An. Tuyết Dung. Trong 5 phút kể từ đầu trận đấu, chúng ta đều thấy là
Cả hai đội đều áp sát rất nhanh và các cầu thủ có rất ít không gian và thời gian để xử lý bóng. Những diễn biến đúng với sự trông đợi về một trận đấu kịch tính và đúng với tính chất của một trận đấu được ví như một trận chung kết. Không xâm bút. Đường chuyền của Pisamai sâu sai. Quả tạt không có gì nguy hiểm với Kiều Trinh. Kiều Trinh rất tập trung và triển khai bóng lên nhanh. Tuyết Dung. Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đang triển khai chiến thuật phòng ngự phản công và điều này đang là hợp lý. Cần phải đảm bảo sự an toàn cho khung thành của thủ môn Kiều Trinh trước. Ném biên cho đội tuyển Việt Nam. Chỉ tính riêng tại các kỳ Sea Games, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đã gặp đội tuyển bóng đá nữ Thái Lan trong 3 trận chung kết. Lần đầu tiên là trận chung kết tại Sea Games năm 2001. Khi đó đội tuyển Việt Nam với thế hệ vàng đầu tiên đã giành chiến thắng 4-0 cho đội tuyển Thái Lan và giành huy chương vàng. Sea Games 2009 tổ chức tại Lào. Hai đội đã hòa nhau không đều trong trận chung kết và đội tuyển Việt Nam giành chiến thắng trên chấm luân lưu 11m với sự xuất sắc của Kiều Trinh trong khung thành khi cản phá được những cú đá của đối phương và thành công trong cả 3 lần sút luân lưu. Còn tại trận chung kết của Sea Games năm 2013 khi tổ chức ở Mandalay, khi tổ chức ở Mandalay.
chàng trai của Việt Nam nào cô gái của Việt Nam hãy tiến lên và ghi bàn chiến thắng. Dù đối phương kia là ai, dù đấy là sân nhà ai, thì cũng thế phải quyết tâm vượt qua. Người hâm mộ Việt Nam ngày đêm muốn tuyển Việt Nam. Hãy vững tin và ghi bàn chiến thắng. Quả bóng trên sân vừa lăn là tên người hâm mộ là Hãy tiến lên đội tuyển Việt Nam. Việt Nam của tôi tiến lên. Việt Nam xứng danh hùng anh. Việt Nam niềm tin chiến thắng. Đội Việt Nam tiến lên. Việt Nam của tôi tiến lên. Việt Nam kéo quân sông đi. Việt Nam quả thuyền quyết thắng. Đội tuyển đá bóng Việt Nam tiến lên. Vâng, vừa rồi là quốc ca Indonesia. Chúng ta có thể thấy sân vận động Selayang ngày hôm nay không còn một chỗ ngồi. Khán giả của cả hai bên đã lấp kín mọi chiếc ghế trên khán đài. Đây là trận đấu được cho là quan trọng nhất đối với cả hai đội trong chiến dịch vòng bảng năm nay. Trận đấu này sẽ quyết định tấm vé đi tiếp. Nếu như giành chiến thắng trong trận đấu này, đoàn quân của huấn luyện viên Nguyễn Đức Thắng sẽ chắc chắn lọt vào vòng bán kết. And Yakubu, the man in the middle. Packed stands at the Selayang. This is what we want to see at the Seagames. Incredibly well attended. Đây là tổ trọng tài điều khiển trận đấu ngày hôm nay. Tài chính sẽ là một người Oman. Trợ lý cho ông là những người Hồng Kông và Đài Bắc. Goals everywhere you look in this Vietnam team who've just had their pre-match photograph. We check in with. Đây là đội hình ra sân của U22 Việt Nam. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ ra sân với những cái tên quen thuộc. Đứng trong khung gỗ là thủ thành mặc áo số 22 Phí Minh Long. Bộ đôi trung vệ là Bùi Tiến Dũng mang băng đội trưởng và Hoàng Văn Khánh. Hậu vệ cánh trái là Đoàn Văn Hậu. Đảm nhiệm vị trí hành lang bên phía đối diện là Vũ Văn Thành. Bộ đôi tiền vệ trung tâm sẽ là Đỗ Duy Mạnh và Lương Xuân Trường. Đá ở vị trí cánh phải là Nguyễn Văn Toàn, cánh trái là Nguyễn Hoàng Hồng Thủy. Cặp đôi tiền đạo sẽ vẫn là Công Phượng cùng với Hồ Tuấn Tài. Ở bên kia chiến tuyến, các cầu thủ U22 Indonesia ra quân với đội hình thủ môn mang áo số 1 Tama Hadianto, các cầu thủ hậu vệ Gedesuni Antara, Sergio Nugroho. Hậu vệ cánh bao gồm Yama Pranata cũng là đội trưởng của Indonesia. Hậu vệ bên phía cánh đối diện của Indonesia là Muhammad Hehanusa. Ở hàng tiền vệ họ có Hagianto màu số 8, Febri Hajidayi màu số 13, Sia Bandi màu số 21, Malai Pandi màu số 22. Hộ công là Maulana mang áo số 29 và tiền đạo cao nhất Walian mang áo số 10. Ở trận đấu ngày hôm nay thì các cầu thủ Indonesia thiếu vắng cầu thủ được coi là quan trọng nhất, Evan Dimas vì lĩnh thủ 2 thẻ vàng. Evan Dimas là một cầu thủ đã từng được thử việc tại câu lạc bộ Espanyol B của giải Tây Ban Nha.
And their coach, the Spaniard, Louis Miller, who will win the tactical battle of wits, of course, as already mentioned. A win for Vietnam and they're through. A draw here would leave things in the melting pot, and Vietnam and Thailand on match day. Huấn luyện viên trưởng của U23 Việt Nam là ông Nguyễn Hữu Thắng. Còn ở bên băng ghế đối diện là một người Tây Ban Nha, đó là ông Luis Milla Aspat, huấn luyện viên của U23 Indonesia. Như vậy là hiệp một trận đấu đã bắt đầu. Trong hiệp 1 thì U23 Việt Nam sẽ lấy bóng trước và bảo vệ khung thành bên phía trái màn hình của bạn, còn U22 Indonesia sẽ bảo vệ khung thành bên phía phải. Ngày hôm nay thì chúng ta vẫn sẽ ra sân cho trang phục truyền thống, áo đỏ, quần đỏ và tất đỏ. Và chuyền dài đầu tiên của Lương Xuân Trường. Strength of their play that they haven't relied exclusively on trying to penetrate down the flanks. They're quite happy to try and thread the needle through the centre of defence. But you have to look at their opposition so far. Those 12 goals have come 4 apiece in each of the games against Timor-Leste, Cambodia. Huấn luyện viên của U23 Indonesia ở giải đấu năm nay là một người Tây Ban Nha. Đây là một cái tên rất đặc biệt. Ông đã từng thi đấu cho cả hai câu lạc bộ hùng mạnh nhất của Tây Ban Nha là Real Madrid và Barcelona. Ngoài ra thì ông Luis Milla Aspat đã từng là huấn luyện viên của đội tuyển U21 Tây Ban Nha vào năm mà có những cái tên rất nổi bật như David De Gea hay Ander Herrera. Taking care of that for Indonesia is Nugroho. Kong Pong's chasing there comes to naught. Intelligent play that from Nugroho, knew exactly what he was doing with the on-rushing Kong Pong, sending it out for a goal kick. Just to fill you in on that scoreline from earlier, Thailand beating the Philippines by 2-0, and after that miserable. Trước khi trận đấu này diễn ra thì đối thủ còn lại để cạnh tranh hai tấm vé vòng bán kết là U22 Thái Lan đã có chiến thắng trước cao thủ U22 Philippines với tỷ số 2-0. Another 2-0 win for them puts them back in contention for semi-final spots. Of course, Group B, to a certain extent, the group of death. There were 6 teams in it, albeit the 6th team were Timor-Leste, who've been comprehensively outplayed in every game they've contested. Philippines, Timor-Leste and Cambodia already eliminated from this group. It'll be 2 of the 3, Thailand, Vietnam and Indonesia. Ở trận đấu ngày hôm nay thì U23 Việt Nam có sự trở lại của Đoàn Văn Hậu và Lương Xuân Trường sau khi phải chịu án phạt vì nhận đủ 2 thẻ vàng. Cùng với đó là sự trở lại của Đỗ Duy Mạnh sau khi bị căng cơ nhẹ ở trận đấu gặp U22 Campuchia. Phút vừa qua chúng ta vẫn đang kiểm soát thế trận, tuy nhiên không thể chủ quan. U22 Indonesia là một bóng sở hữu một nền tảng thể lực vô cùng tốt cùng với lối chơi áp sát và pressing. Đây là Công Phượng, chuyển không thành công của Công Phượng. Permutations of the groups as you come to the closing moments of the group stage, absolutely fascinating. In what is one of the blue ribbon events. Đây là Walian, tiền đạo cắm duy nhất bên phía U22 Indonesia. That's been contested at every single Hiện tại thì tình hình tại bảng đấu U22 Việt Nam của chúng ta vẫn đang tạm thời dẫn đầu với 9 điểm. Còn xin lỗi các bạn, sau khi kết thúc trận đấu giữa U22 Thái Lan và Philippines cách đây không lâu thì Thái Lan đã vươn lên dẫn đầu với 10 điểm. Tuy nhiên thi đấu nhiều hơn chúng ta một trận. Chỉ cần 1 điểm trong trận đấu này chúng ta sẽ đòi lại ngôi đầu bảng. Tuy nhiên chắc chắn mục tiêu của thầy trò huấn luyện viên Nguyễn Hữu Thắng ngày hôm nay là giành chọn 3 điểm để giành được tấm vé đầu tiên tại bảng B lọt vào vòng bán kết và đi bóng của Nguyễn Phát Hồng Duy. Như vậy trọng tài xác định bóng đã đi hết đường biên ngang. We've already seen them try and thread the ball through the middle. They have got pace down those flanks and so many options with so many goals throughout the team. Cùng giờ thì trận đấu mang tính thủ tục giữa U22 Timor-Leste và U22 Lào cũng đang diễn ra. Đây là một trận đấu của hai đội bóng đã chắc chắn đi loại. And it goes to show the respect Indonesia have for Vietnam, that they really go with only one recognised forward in this match tonight, Walian. Obviously David Septian does get forward, we know, but more of a 4-5-1 formation in basic terms of Indonesia. Ngày hôm nay phải nói là một lợi thế cực lớn cho U22 Việt Nam vì cầu thủ chủ chốt là Evan Dimas bên phía U22 Indonesia phải nhận án phạt cấm thi đấu 1 trận vì nhận thẻ vàng thứ 2 trong 2 trận đấu liên tiếp sau một tình huống xô xát với các cầu thủ U22 Timor-Leste ở trận đấu trước. Đây là một cầu thủ được coi là Messi của bóng đá Indonesia và đã từng thử việc tại câu lạc bộ Espanyol B tại giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha.
So 4 minutes in, no goals to speak of here so far. Another game in progress as well, Cambodia against Timor-Leste, two teams who have yet to catch fire, particularly Timor-Leste, who we always believed would be outmatched. And also, spare a thought for poor old Timor-Leste, the only nation at the Sea Games yet to pick up a medal, Timor-Leste. At least Cambodia have 5 bronzes to their name. Trọng tài đã cho tạm dừng trận đấu. Ngày hôm nay trọng tài chính điều khiển trận đấu này là một người Oman. Tiếp tục là một trận đấu mà ban tổ chức Sea Games 29 chọn một trọng tài mang quốc tịch ngoài khu vực Đông Nam Á. That was badly mishit, that free kick going to no one, dribbling out. Mọi người. Ngày hôm nay đá cặp với Bùi Tiến Dũng sẽ vẫn là Hoàng Văn Khánh. Other than the scorelines, you won't really worry about Cambodia and the Philippines. Whatever happens there, it has no bearing on the top 3. With Thailand having the points in the bag, you could argue that Thailand would potentially, well, not potentially about it. Ngày hôm nay thì sân vận động Seagame tại Malaysia không còn một chỗ trống. Khán giả của Việt Nam lẫn Indonesia đều rất cuồng nhiệt. Went through at the expense of Indonesia. But as always, you can spend hours and hours going to the different permutations and leave out the one that actually transpires. And incredible to think. Trước khi trận đấu này diễn ra thì các thủ U22 Thái Lan đã giành chiến thắng 2-0 trước U22 Philippines. Và với kết quả đó thì họ chắc chắn sẽ đứng ở vị trí thứ 2 của bảng đấu, bất chấp kết quả của trận đấu mà chúng ta đang theo dõi. Tuy nhiên nếu như U22 Việt Nam có được 3 điểm trọn vẹn trong trận đấu ngày hôm nay thì chúng ta sẽ là đội bóng giành chiếc vé đầu tiên vào vòng bán kết. Cùng với 2 đội tại bảng A đã chắc chắn là U22 Myanmar cùng với đội chủ nhà U22 Malaysia. Ngày hôm nay thì đá cặp với Xuân Trường sẽ là Đỗ Duy Mạnh, một cầu thủ bổ sung chất thép cũng như cơ bắp cho hàng tiền vệ. Nations a chance to bag a medal, but there's no prizes for finishing joint third here. You've got to win that bronze medal outright. Also on the 29th will be that bronze medal. Hiện tại thì Công Phượng vẫn đang dẫn đầu trong danh sách ghi bàn với 4 pha lập công. Một tình huống lộn xộn, bóng lại thuộc về chân các chúng ta. Văn Toàn, tốc độ của Văn Toàn không thể vượt qua được hậu vệ bên phía Indonesia. Các cầu thủ U22 Indonesia chơi pressing rất nhanh. Họ sở hữu một nền tảng thể lực sung mãn. Đây là Nguyễn Phong Hồng Duy. Và đi bóng hơi dài của Nguyễn Phong Hồng Duy. Trận đấu đang diễn ra với tốc độ rất nhanh. Và quả bóng của Bùi Tiến Dũng, trung vệ đội trưởng, cầu thủ duy nhất thuộc biên chế của Viettel có mặt trong danh sách U22 Việt Nam sang thi đấu Sea Games 29. Ngày hôm nay thì Văn Thành sẽ được trả lại vị trí cánh phải quen thuộc. Sau khi ở trận đấu trước anh được chuyển sang cánh đối diện để nhường chỗ cho Trần Văn Kiên từ hành lang cánh phải. Và bật tường Nguyễn Phong Hồng Duy cho Văn Toàn, không có lỗi việt vị. Một đường căng ngang của Văn Toàn. Bóng không thể đến được chân của Công Phượng. Tình huống pha bóng của đội trưởng Pranata sẽ có một quả phạt góc cho U22 Việt Nam. Quả tạt rất khó chịu của Văn Toàn. It's a well-weighted and well-positioned cross by Van Toen, and lurking was Kong Pong looking for goal. Ngày hôm nay thì tiền đạo cắm duy nhất của U22 Việt Nam sẽ không phải Hà Đức Trình, mà đó là Hồ Tuấn Tài. Cầu thủ cũng đã có 2 bàn thắng trong 2 trận đấu liên tiếp. Tiếp tục là một quả phạt góc nữa. Vừa rồi thì thủ môn Hadianto bên phía Indonesia đã phải đấm bóng. Tất cả các khán đài trên sân vận động Seagame ngày hôm nay đều rực sắc đỏ. Cổ động viên Việt Nam cũng mặc áo đỏ và cổ động viên Indonesia cũng vậy. Người thực hiện quả phạt góc lần này sẽ là Công Phượng. Phía trong vòng cấm chỉ có 5 cầu thủ của U22 Việt Nam. Đây là Đỗ Duy Mạnh, cầu thủ đang thuộc biên chế của Hà Nội FC. Nguy hiểm! Bóng vừa trôi qua tầm với của thủ môn Hadianto. Tuy nhiên cú chèo bóng của Công Phượng hơi sâu. Một pha vào bóng rất nguy hiểm của cầu thủ bên phía U22 Indonesia. Văn Thành đang tỏ ra rất đau đớn. Trọng tài đang gọi Febri ra. Sẽ cần phải có những lời cảnh cáo và thậm chí là một chiếc thẻ vàng. Cầu thủ vừa phạm lỗi với Văn Thành là Febri Hadiyayi.
be reasonably lenient when it comes to cards in this tournament. Certainly in the games I've hy vọng rằng sẽ không có chấn thương nào xảy ra với Vũ Văn Thành, một cầu thủ phải nói là cực kỳ quan trọng trong sơ đồ chiến thuật của ông Nguyễn Hữu Thắng. Văn Thành là cầu thủ có khả năng thi đấu đa năng, anh có thể đảm nhiệm cả hai hành lang cánh cũng như thi đấu ở vị trí tiền vệ và thậm chí là một tiền đạo. Ở trận đấu trước thì Văn Thành chính là người đã có bàn thắng nâng tỷ số lên 2-0 trong trận đấu gặp U22 Philippines. Một tình huống theo kiểu răn mặt của February Haji. Đường chuyền dài của Xuân Trường, những đường chuyền quen thuộc của cầu thủ đang thi đấu cho Gangwon FC. Give him a plate and a knife and fork with that, Hardianto. Never going to spill that one, surely. But the first attempt, meaningful attempt on goal, comes from Hong Doi. Phút thứ 10 của trận đấu và tỷ số vẫn đang là 0-0. 10 phút trôi qua, trận đấu diễn ra với tốc độ rất nhanh. Hai bên liên tục có những tình huống ăn miếng trả miếng. Tuy nhiên, những tình huống nổi bật nhất trên sân lại là những pha phạm lỗi. Indonesia coping reasonably well. That's poor though. Can't afford to give away possession cheaply like that to a team like Vietnam, who attack quickly and at pace. Just a little bit too much on that for the onrushing Van Hao. We've seen him already get forward time and time again. Đây là Lương Xuân Trường. Van Hao on 2 goals for the tournament. Đây là một trận đấu sẽ cần đến những đường chuyền mang tính đột biến của Xuân Trường. One stunning cross on match day 1 comes to mind. Tiếp tục là một đường chuyền dài nhưng bóng đi hơi sâu. Sân vận động mà chúng ta đang theo dõi là sân Seagame. Có mặt sân không được đẹp cho lắm. Đây là Hadianto, thủ môn của cầu thủ U22 Indonesia. Both teams I think playing. Indonesia là đội bóng đã có trận ra quân và cầm hòa U22 Thái Lan với tỷ số 1-1. Đường chuyền của Nguyễn Phong Hồng Duy, Công Phượng. Bóng đã trôi qua tầm với của Công Phượng và đi bóng của Công Phượng đã bị ngăn chặn. Bóng lại đến chân của U22 Việt Nam. Chúng ta đang kiểm soát đa số thời gian bóng trên sân. Một pha phạm lỗi, sẽ có một quả đá phạt cho U22 Việt Nam. Người bị phạm lỗi là Hồ Tuấn Tài. Hồ Tuấn Tài ngày hôm nay đã được Nguyễn Hữu Thắng tin dùng. Hy vọng rằng anh sẽ đền đáp lại niềm tin của người thầy với một bàn thắng. Đứng trước bóng đang là Công Phượng. Công Phượng đang dẫn đầu danh sách ghi bàn với 4 bàn thắng cùng với không ít những đường kiến tạo. Cú đá thẳng của Công Phượng, bóng đi vọt sang ngang. Một tình huống dứt điểm rất quyết đoán của Công Phượng nhưng bóng đi hơi mạnh. Pha bóng Công Phượng định tạo nên bất ngờ. The possession belonging to Indonesia early and he's finally cracked. The referee dishes out 2 cards. Vừa rồi thì đã có một chiếc thẻ vàng cho cầu thủ mang áo số 23 bên phía U22 Indonesia. Đó là hậu vệ đội trưởng Pranata. We'll get that from pitch side. I thought Antara was the player he flashed the card to. No. Đây cũng chính. Go with the official verdict there from our host. Lỗi đây không phải là cầu thủ đã phạm lỗi với Vũ Văn Thành. So number 23 going into the book. Pranata, the captain, and it may well have been Butien Dung that was the player booked from Vietnam. I hope that doesn't play a part later. I believe it was the 2 skippers that were booked. We shall see. But the referee has seen enough of the niggly challenges and wants to stamp them out early, having shown a bit of leniency in the first 8 minutes. He's not prepared to stretch that to the first quarter of an hour. It's all Vietnam. Xuân Trường, phải đi bóng của Xuân Trường. Một đường chuyền rất thoáng với phòng gì dứt điểm đi. Bóng vừa đi chạy cuột dọc. Một tình huống rất nguy hiểm và chúng ta đã có pha dứt điểm đầu tiên. Người vừa tung ra cú sút là Hồ Tuấn Tài. Sau pha nhả bóng lại của Nguyễn Phong Hồng Thủy.
Rất tiếc bóng lại đi chệch cột dọc. Không chính xác, người dứt điểm là Nguyễn Phong Hồng Duy. Nếu chính xác hơn, chúng ta đã có được bàn mở tỷ số. Và nhả bóng khá đẹp của Ngô Tuấn Tài. Thủ môn bên phía U22 Indonesia đã chạm vào tay vào bóng và sẽ có một quả phạt góc. Đường treo bóng hơi mạnh. Đây là Hoàng Văn Khánh. Sẽ là một quả phạt góc nữa. Chúng ta đang có rất nhiều quả phạt góc trong những phút vừa qua. On every statistic that matters, quarters, possession, shots on goal. Well, there you have confirmation. It was actually, as expected, it was Antara booked, so it was 2 yellow cards shown to 2 Indonesians, I believe. Confirmation to come. Corner comes in, this one close enough to the keeper for Hardianto to gather. So yes, so from what we're hearing, it was 2 Indonesians booked. Pranata the captain and Antara. So we'll have to scrub that yellow card I thought I saw waved in the direction of Beauty and Dung. Đây là David Maulana, một cầu thủ cũng rất nguy hiểm bên phía U22 Indonesia. Did it gone to the Vietnamese skipper? So 2 Indonesians. Tình huống xoạc bóng rất dũng mãnh của Đoàn Văn Hậu, cầu thủ trẻ nhất bên phía U22 Việt Nam, có mặt tại Seagame năm nay. Đoàn Văn Hậu năm nay mới 18 tuổi và anh vẫn còn đủ tuổi để tham gia thêm 2 kỳ Seagame nữa. Đoàn Văn Hậu sinh năm 1999, nhưng thậm chí anh đã từng được gọi lên đội tuyển quốc gia. Và Đoàn Văn Hậu cũng là người tỏa sáng trong trận đấu ra quân của U22 Việt Nam trước các cầu thủ U22 Timor Leste với 2 bàn thắng và 1 đường kiến tạo. Trong đó có một cú sút xa đẹp mắt. Vietnam look by far the most comfortable in possession. Very rare that they give the ball away. That's certainly give the ball away too easily, and that's unfortunately a trait of many of the other teams going all the way through from Timor-Leste right at the bottom ranks to Thailand. Surprisingly, chúng ta đang thi đấu đôi công với Indonesia. They currently sit atop of Group B. Văn Toàn ở trận đấu trước đã có một bàn thắng cho riêng mình. Vietnam above them if it does stay as a stalemate. And something else that's một sắc đỏ đang tràn ngập trên các khán đài sân vận động Selayang. Tuy nhiên những biểu ngữ ở trên sân, chính xác là những biểu ngữ trên các khán đài, chúng ta có thể thấy rõ đa phần là những cổ động viên của Indonesia. Tuy nhiên nếu như Việt Nam, chính xác là U22 Việt Nam giành được quyền lọt vào vòng bán kết, chắc chắn rằng sẽ có rất nhiều kiều bào của Việt Nam sẽ sang Malaysia để đồng hành và cổ vũ cho đội tuyển của chúng ta. Đây là một pha uy hiếp của U22 Indonesia. Và cắt bóng của Xuân Trường. Hustling well though. It's Malafani. Cross comes in, 2 against 2. Một pha bóng của Vũ Văn Thành. Haliardi in possession now, has a turn, will try and get a shot away. Rất khỏe. Cầu thủ mà áo số 13 Febri Haliardi bên phía Indonesia rất khỏe. Vừa rồi anh đã có một tình huống xoay sở và tung ra cú dứt điểm. Tuy nhiên rất may là bóng đã đi vọt sang ngang. Well, that's the first shot on goal from Indonesia. Taken on the run, rather snatched at. It was never going to cause Min Long any cause for concern. Ở những trận đấu đã qua của U22 Việt Nam tại Seagame 29, Phí Minh Long là thủ môn được ông Nguyễn Hữu Thắng tin dùng thay cho Bùi Tiến Dũng. That game currently 0-0. Công Phượng, đường chuyền của Công Phượng cho Văn Toàn. Một pha đẩy bóng dài của Văn Toàn. Very intimate venue. Bóng vẫn đang trong chân của Văn Toàn, không hề có lỗi. Văn Toàn căng ngang. Đây là Công Phượng. Tiếp tục là một đường căng ngang. Tuy nhiên không có ai nhập vào trong. Vừa rồi là một pha bóng rất quyết liệt và Văn Toàn đã vượt qua tới 2 cầu thủ bên phía U22 Indonesia. Trọng tài người Oman đang có những nhắc nhở với một số cầu thủ bên phía U22 Indonesia. Những pha vào bóng rất nguy hiểm của các cầu thủ đến từ xứ Vạn Đảo. Lối chơi quen thuộc mà họ đã chọn cho mình trong rất nhiều năm gần đây. As well as Singapore, Brunei. This is the 9th of 11 games scheduled. That's dropped nicely. Hồ Tuấn Tài vừa có một tình huống móc bóng và anh cho rằng bóng chạm tay cầu thủ bên phía U22 Indonesia. Nhưng trọng tài lại nói không. Đấu vẫn đang tiếp tục. Và đi bóng của Hadi Yayi. He was the only Vietnamese player to appeal aggressively. But that will be an interesting one for the những phút vừa qua trận đấu đang rất hấp dẫn. Đúng là một trận đấu được coi là chung kết sớm của giải.
to bring it down. Đoàn Văn Hậu. Early piece of controversy. Đây là Nguyễn Phong Hồng Duy. Và ngoặt bóng của Nguyễn Phong Hồng Duy đã có lỗi rồi. 20 phút đã trôi qua và chúng ta có thể thấy lối chơi của Indonesia đã được định hình. Họ chọn cho mình lối chơi thể lực và liên tục áp sát và phạm lỗi, gây ức chế tâm lý cho cầu thủ bên phía U22 Việt Nam. Chúng ta cần phải bình tĩnh. Tuy nhiên, cú dứt điểm nguy hiểm đầu tiên lại thuộc về các cầu thủ áo đỏ của chúng ta. If it stays as a stalemate. Đây là Nguyễn Phong Hồng Duy, cầu thủ thuộc biên chế của Hoàng Anh Gia Lai. Match day 5. Đỗ Duy Mạnh. We'd go into match day 5 with the top 3. Hồ Tuấn Tài, cú sút xa của Hồ Tuấn Tài và xử lý khá bất ngờ. From long range attempted by Tuan Tai. He's got a hunger for goals. Shaj Bandi getting enough on it. Đây sẽ chỉ là một quả ném biên. Người đứng trước bóng đang là Đoàn Văn Hậu. Vietnam. A point would really put them through, but you can't rule out Indonesia scoring a barrel load against Cambodia. That would be the only fly in that one. Hút bóng của Đoàn Văn Hậu. Bóng vừa trôi ngang qua khung thành của U22 Indonesia. Đoàn Văn Hậu là một cầu thủ có cái chân trái rất khéo léo và uy lực. Chúng ta còn nhớ ở trận đấu đầu tiên, Đoàn Văn Hậu đã có một cú xa chéo góc bằng chân trái, phải nói là trái phá, xé tung mảnh lưới của cầu thủ U22 Timor Leste. But certainly those goals that Vietnam have scored will put them in good stead, because even a draw here would put them 5 goals clear of Thailand. They could afford to draw that game against Thailand then and still go through. Tuyến giữa của U22 Việt Nam đang làm chủ trận đấu. At the moment on the balance of play. Tuy nhiên, hàng phòng ngự của Indonesia đã bọc lót rất tốt và họ liên tiếp tung ra những pha phạm lỗi ở ngoài vòng cấm. Indonesia, but it comes to nothing, and they are struggling at the moment. Indonesia to get a foothold on this game. Cú ném biên rất mạnh của Đoàn Văn Hậu. U22 Việt Nam là một đội bóng không sở hữu một tiền đạo cao to, vì vậy lối chơi của chúng ta chủ yếu sẽ là những đường bóng ngắn và bàn bật từ phần trung lộ. Đây là một trận đấu rất cần đến sự đột biến từ đôi chân của Công Phượng. Ở trận đấu trước thì khi mà chúng ta đang gặp bế tắc, Công Phượng đã có một pha đi bóng tuyệt vời cùng cú dứt điểm ở góc hẹp mở tỷ số. Đây là Văn Toàn, Văn Thành căng ngang đi. Lại là một quả phạt góc nữa. Chúng ta từ đầu trận tới giờ có rất nhiều quả phạt góc. Tình huống này nếu như cầu thủ mang áo số 7 bên phía Indonesia không cắt bóng thành công thì bóng sẽ đến chân của Công Phượng. Đây là Walian, tiền đạo cắm duy nhất của Indonesia, và cầu thủ này cũng đã vào vòng cấm để tham gia phòng ngự cùng các đồng đội. Before the breakthrough is made, and of course once the first goal goes in, this game should really open up in theory. Quả đá phạt góc của Nguyễn Phong Hồng Duy. Bóng đi hơi sệt. Chúng ta cần phải lùi về thật nhanh để ngăn chặn pha phản công này. Xuân Trường đã cắt được tình huống phản công. Không qua được Duy Mạnh. Duy Mạnh là một chốt chặn rất tin cậy hàng tiền vệ của U22 Việt Nam. Pha tấn công của U22 Việt Nam. Đây là Văn Toàn. Và đi bóng của Văn Toàn đã qua được rồi, căng ngang. Lại là một quả phạt góc nữa. Những phút vừa qua chúng ta đang chủ yếu quan vào phía cánh phải của U22 Indonesia. Thì nó quả chính xác là cánh trái của U22 Indonesia. Và trong rất nhiều tình huống căng ngang chúng ta đã có gần 10 quả phạt góc. Every chance we would have seen a penalty. Remember, one penalty shot already for Vietnam. Albeit seemed to be just Tuan Tai that was appealing. Người thực hiện quả phạt góc sẽ tiếp tục là Nguyễn Phong Hồng Duy. Trong vòng cấm có đội trưởng Bùi Tiến Dũng. Không thể đánh đầu. Tất cả những quả phạt góc vừa qua của chúng ta đều không chính xác. Đấy là một pha bấm bóng của Xuân Trường. Rất chính xác. Đây là Văn Thành. Và đánh góp cho Nguyễn Phong Hồng Duy. Cú sút. Một tình huống xử lý khá táo bạo của Nguyễn Phong Hồng Duy.
Công Phượng vừa rồi đã đỡ hụt bóng. Finally try and get it away and they do so by virtue of Kong. Một pha cảm giác bóng không tốt của Công Phượng. Sending it back towards the goal line for a goal. Trận đấu đang diễn ra rất hấp dẫn. Đúng với tính chất của một trận cầu quyết định tấm vé vào vòng bán kết. Another handsome clearance from Hardianto, but here's a chance, there's space for Kong Pong. All he had to do was take that ball past the man and he had empty grass in front of him. As it is, danger still not. Một pha lên bóng tiếp tục của hai Việt Nam vẫn đang là an toàn. Trận đấu này chính xác là một của trận đấu này chúng ta đang tấn công rất nhiều bên phía hành lang cánh phải, nơi có bộ đôi Văn Thanh và Văn Toàn. Vẫn là những pha bóng vào rất rát và không ngại va chạm của cầu thủ U22 Indonesia. Họ đang cố gắng gây áp lực tâm lý cho các cầu thủ chúng ta. From Vietnam, Van Kang will get this back. Strong. Van Tan to Van Tone, who's had a very busy first 25 minutes. Các cầu thủ U22 Indonesia bắt đầu cảm nhận được sức ép và họ đã hạ thấp đội hình, bắt đầu chơi phòng ngự phản công. As we saw on numerous occasions in their previous 3 games, very content to be patient. There's no rush to their forward forays. Chúng ta đã vẫn đang cố gắng tìm kiếm. Không hề có lỗi việt vị. Đây là Văn Thanh. Xin lỗi các bạn, là Văn Toàn. Căng em, dứt điểm. Một tình huống dứt điểm cận thành của Hồ Tuấn Tài, bóng không thắng được thủ môn Hardianto. Quá đáng tiếc. Một đường chuyền tuyệt vời của Duy Mạnh cho Nguyễn Văn Toàn. Hồ Tuấn Tài đã băng vào rất đúng nhịp nhưng cú dứt điểm của anh lại không trúng chân. Quá đáng tiếc. Unfortunately for Indonesia, Hardianto managed to get down and smother the ball. But they're getting plenty of joy down both flanks, Vietnam. Nhưng cơ hội đã bắt đầu đến nhiều hơn. Và phối hợp của Văn Thanh và Công Phượng, chúng ta đang có nhiều người hơn. Cú sút xa của Hồng Duy rất nguy hiểm. Vừa rồi thì thủ môn Hardianto đã phải bay người bắt bóng. Tiếp tục sẽ là một quả phạt góc nữa. Keeper well positioned and palmed it away. This angle will tell us maybe whether it was going wide or not. Well, possibly. Quá tuyệt vời. U22 Việt Nam đang thể hiện một lối chơi tấn công rất đa dạng. Corner number 7. Nếu cứ đá như thế này thì bàn thắng sẽ chỉ là điều sớm muộn mà thôi. Vietnam need before they make the breakthrough that will see them have 1.5 feet in those semi-final matches to be played at the weekend. Người đứng trước bóng là Nguyễn Phong Hồng Duy. Một cú sút, tiếp tục là một cú sút nữa. Những phút vừa qua Hồ Tuấn Tài đang có khá nhiều cơ hội và đẩy bóng quá dài. Và Bùi Tiến Dũng đã cắt bóng thành công. Bùi Tiến Dũng đã thể hiện mình là chốt chặn cực kỳ đáng tin cậy tại hàng phòng ngự của U22 Việt Nam. Một cầu thủ đang thi đấu cho câu lạc bộ Viettel mang trong mình rất nhiều chất lính. Có thể nói Bùi Tiến Dũng là sự bổ sung rất tuyệt vời cho U22 Việt Nam tại giải đấu năm nay. Trong 5 lần gặp nhau gần đây nhất tại Seagame thì Việt Nam chiến thắng 2 lần và để thua 3. Lần gần nhất chạm trán nhau giữa hai đội là trận tranh 34 tại Seagame 28. Ở trận đấu đó thì chúng ta đã đánh bại cao thủ Indonesia với tỷ số 5-0. Những người đã ghi bàn trong trận đấu đó là Mạc Hồng Quân, cú đúp của Võ Huy Toàn cùng với Nguyễn Hữu Dũng và Quế Ngọc Hải. Tuy nhiên điều đó đã xảy ra cách đây 2 năm. Còn đối thủ của chúng ta ngày hôm nay trên sân Selayang không phải là một U22 Indonesia ngủ mơ như vậy nữa. Họ đã thi đấu chững chạc hơn rất nhiều. Liên tiếp là những pha gây sức ép. Các cầu thủ của chúng ta chỉ có khoảng 1 đến 2 nhịp để xử lý bóng trước khi bị cao thủ U22 Indonesia ập vào. And just as we approach the half hour mark, are we about to see the first meaningful Indonesian foray towards the goal? Suggestion that
was being held there, the Indonesian. Comes out to he. Một quả tạt. That's a decent looking cross. Vừa rồi thì cầu thủ mang áo số 22 Malai Fani bên phía U23 Indonesia đã phục vụ đánh đầu. Pressure of the Vietnamese defender. Quả tạt rất khó chịu. Hoàng Văn Khánh đã không thể phá bóng trong tình huống vừa rồi. Nhưng rất may là anh vẫn gây áp lực và không thể để cho Malai Fani có cú đánh đầu thoải mái. Sẽ là một tình huống phát bóng lên của phía Minh Long. Vừa rồi thì phía Minh Long đã bị trượt chân. Và đánh đầu không thành công. Bóng lại trở về chân của Xuân Trường. Công Phượng phối hợp đi. Đường chuyền hơi nhẹ của Công Phượng. Sẽ là một pha đua tốc, không thể thắng nổi Đoàn Văn Hậu. Nhưng trận đấu vẫn đang tiếp tục. Một tình huống nguy hiểm, chúng ta cần phải cẩn trọng. Cú sút xa. Vừa rồi thì phía Minh Long đã có pha cản phá tuyệt vời. Một cú sút xa của Maulana. Phía Minh Long đã thi đấu rất tỉnh táo. Một tình huống giả sút vào ngoặt bóng, sau đó mới tung ra cú sút bằng chân phải. Maulana đã làm rất tốt trong tình huống này. Nếu như phía Minh Long không xuất sắc thì chúng ta đã phải nhận bàn thua rồi. Quả phạt góc đầu tiên dành cho U23 Indonesia. Indonesia là một đội bóng có thể hình tương đối tốt và chúng ta cần phải cẩn thận với những tình huống này. It'll be the man whose shot caused that trouble, David Septian, to take the corner. Big men up from the back. Trong khi chúng ta đã có 7 quả phạt góc thì đây mới là tình huống đầu tiên dành cho Indonesia. Septian with the in-swinger. Oh. Nguy hiểm đã trôi qua, bóng đến chân của Đoàn Văn Hậu. Đấy là một tình huống pha bóng lên. He's now herring back to make sure they're not caught short at the back, but finally some promise going forward from Indonesia. Những phút vừa qua thì cao thủ U23 Indonesia đã bắt đầu lấy lại được thế trận và họ đã tổ chức tấn công nhiều hơn. Tiếp tục là một pha lên bóng ở phía cánh phải. Một quả tạt rất mạnh. Bóng đã được đổi sang phía cánh trái. This is more like it from Indonesia. Hadiadi. Các cầu thủ thi đấu trượt chân khá nhiều, có vẻ như mặt sân Seagame ngày hôm nay không được tốt. David Septian. Có lẽ cũng bởi trước khi diễn ra trận đấu này thì sân Seagame đã được sử dụng để tổ chức trận đấu giữa U23 Thái Lan và U23 Philippines. Vì vậy mặt sân đã được cày xới lên khá nhiều. Tiếp tục là những tình huống lên bóng của Malai Fani. Các cầu thủ Indonesia liên tục sử dụng những quả tạt. Vì Mạnh đã cắt được bóng rồi, phản công. Văn Toàn cần phải nhanh hơn. Văn Toàn đã bị phạm lỗi. Sẽ có một chiếc thẻ phạt. Không, trọng tài vẫn chưa quyết định rút ra chiếc thẻ nào. Vừa rồi là một tình huống phạm lỗi chiến thuật với Văn Toàn. Người vừa phạm lỗi với Văn Toàn là cầu thủ mang áo số 8 Hagianto. Cơ hội nguy hiểm nhất ở trận đấu này vẫn đang thuộc về U23 Việt Nam. Với tình huống bắn vào nhưng dứt điểm không đủ lực của Hồ Tuấn Tài. Sau một tình huống căng ngang rất ngon ăn của Văn Toàn. Skipper Du Chendong. It goes to the industrious Van Toe and he's been very busy. Của Văn Toàn với Công Phượng. Phía trong đang có Hồ Tuấn Tài. Quả phạt góc thứ 8 cho U23 Việt Nam. Chances Antara, it'll be another Vietnamese corner. Number 8. Outranking Indonesia. Một trận đấu phải nói là rất hao mòn thể lực với các cầu thủ trên sân. Tốc độ diễn ra quá chóng mặt. Bóng liên tục được đẩy qua đẩy lại ở hai phần sân. Sẽ tiếp tục là một tình huống đá phạt góc của Nguyễn Phong Hồng Duy. Tất cả các cầu thủ bên phía U23 Indonesia đã lùi về phòng cấm và phòng ngự đánh đầu. Không thể thực hiện tình huống đánh đầu. Và chạy bóng của Công Phượng. Trọng tài vừa thổi còi với một tình huống tranh chấp 50-50.
Ngày hôm nay thì trọng tài chính là một người Oman. Tiếp tục là một trận đấu nữa mà ban tổ chức Seagame 29 sử dụng một trọng tài không mang quốc tịch trong khu vực Đông Nam Á. And then they managed to draw the foul on Hajianto. Kong Pong penalised. He's had a quiet 45 minutes, or 34 minutes as it is now. Kong Pong, but writing off at your peril, tends to pop up in the moments that matter. As Malfani goes back, and Indonesia try and stamp their own piece of authority on this game, trying to play Vietnam at their own. They're just keeping possession and waiting. Một pha lên bóng của thủ Indonesia. Try and penetrate. Phút thứ 35 của trận đấu và tỷ số vẫn đang là 0-0. Cả hai bên đều có những cơ hội nguy hiểm của mình. Bên phía U23 Indonesia là một cú sút xa, còn bên phía U23 Việt Nam là những đường căng ngang và một tình huống dứt điểm hụt của Hồ Tuấn Tài rất đáng tiếc. Trước đó cũng phải kể đến cú sút xa của Nguyễn Phạm Hồng Duy. Twantai gets it back to Duman. Đã lại có một tình huống phạm lỗi từ phía sau. Trọng tài cần phải xử lý quyết đoán hơn. Cần phải ngăn chặn những tình huống đá xấu như vậy. Một tình huống đá sau rất lộ liễu và nguy hiểm. Đây là một tình huống xứng đáng phải nhận một chiếc thẻ vàng. Người có tình huống phạm lỗi là Sia Handi. Trọng tài vẫn đang rất nương tay với những tình huống phạm lỗi của thủ Indonesia. Juman. They'll all the way back to the keeper here. Min Long will be charged with distributing it. They'll switch sides to the left. Far more space for Van Kahn to work with down there. Hoàng Văn Khánh ngày hôm nay đã được ông Như Thắng tin dùng. 10 minutes of the first half. Thay cho Trần Đình Trọng. Double teaming Vietnam to good effect, and then look at that. The hard work was done. Wastefulness from Indonesia and Erzo Alian. Một lối chơi rất rắn đang được các cầu thủ xứ Vạn Đảo áp dụng. Họ liên tục phạm lỗi từ phía sau và cách xa khung thành, gây cho chúng ta một áp lực về tâm lý rất lớn. Tuy nhiên cũng phải nói các cầu thủ của U23 Việt Nam chúng ta đều là những cái tên đã thi đấu rất nhiều tại đấu trường V-League, một đấu trường cũng nổi tiếng với lối chơi bóng rắn. Và bóng vừa trúng lưng của Văn Toàn. Tình huống hơi bất ngờ. Otherwise, he could have anticipated that. He'd have been through on goal. It was nice thinking, and it's great how Vietnam vary it up down the flanks, through the middle. They've got plenty of options as. Ông Nguyễn Thế Thắng đang đứng ngoài sân và có những chỉ đạo cho các học trò của mình. Thời tiết tại Malaysia đang rất nóng và không khí dưới sân vận động còn nóng hơn. No question who the happier of the two coaches will be at this stage. Hu Chang has seen his side dominate. The only drawback for him, of course, is they've not managed to break the deadlock. And Indonesia have shown. Chúng ta vẫn đang cố gắng tìm kiếm con đường vào mảnh lưới của U23 Indonesia. Nhưng họ vẫn đang phòng ngự rất kín kẽ, cùng một lối chơi không ngại phạm lỗi. That wasn't something really that Vietnam faced with. Certainly Timor-Leste and to a certain extent Cambodia. Even though Cambodia did grab that penalty, the game was over then. And they simply blew và làm tường Hồ Tuấn Tài. Tình mở bóng của Duy Mạnh cho Bùi Tiến Dũng. Và phối hợp của Văn Thành với Văn Toàn không thành công. By Van Tan, having to clear, not much option for Hariadi. Van Tan. Liên tiếp là những pha bật nhả ở cự ly ngắn. Vietnam keep it nicely. There's a challenge again going straight. Các cầu thủ Indonesia vào bóng rất rát. Here's Van Toen, the busiest Vietnamese. Một quả tạt của Văn Toàn quá mạnh. Chúng ta cần phải xử lý thật nhanh nếu không muốn bị đau trong những tình huống va chạm với cầu thủ U23 Indonesia. Họ vào bóng không khoan nhượng.
shows Vietnam top. Cộng với việc trọng tài chưa xử lý thật sự rắn tay trong những phút vừa qua, càng khiến cho cầu thủ U22 Indonesia được đà và thể hiện những pha bóng nguy hiểm với chúng ta. Will be third, 2 points behind both of them, having also played 4 games with a goal difference of +4. So still possible it comes down to goal difference, and so that's it. Những tình huống phạm lỗi thô bạo như vậy không nhận được các án phạt thích đáng thì sẽ khiến cho những cầu thủ bên phía U22 Indonesia lạm dụng và gây nguy hiểm cho đồng nghiệp. Antara looks like he's shaping up for a long throw here. Reasonably long, it reached the penalty area. And a foul called against. Lại là một tình huống phạm lỗi nữa của các cầu thủ áo trắng. Người vừa phạm lỗi là Walian, một cầu thủ có gương mặt rất châu Âu. Cheap free kick to give away that one. Here's Van Tan. Nice move of Vietnam, and again look at Van Tan. Tries up through the middle. He's Văn Toàn, qua người đi. Vẫn đang là Văn Toàn, sẽ lại là một đường căng ngang. Tiếp tục là một quả phạt góc. Quả phạt góc thứ 9, không, trọng tài xác định bóng đã chạm chân Văn Toàn và đi hết đường biên ngang. Đó sẽ là một quả phát bóng lên. Đi bóng tốt của Văn Toàn. Nhưng pha căng ngang cuối cùng đã gặp phải một sự ngăn chặn rất quyết liệt từ hậu vệ bên phía U22 Indonesia. Một tình huống phát bóng lên của thủ môn Hadianto. Duy Mạnh đá rất cơ bắp. Tình huống pha bóng không quyết đoán của Bùi Tiến Dũng và đi bóng của Walian. Chúng ta cần phải cẩn trọng. Vừa rồi là tình huống pha bóng của Hoàng Văn Khánh. Những pha đi bóng ở căng ngang như vậy rất khó chịu. Mặc dù tập trung vào mặt trận tấn công nhưng chúng ta vẫn cần phải chú ý với những tình huống phòng ngự. Walian là một cầu thủ rất nguy hiểm bên phía U22 Indonesia. Cầu thủ này sở hữu một tốc độ và thể hình rất tốt. Phía sau khung gỗ của Phí Minh Long có thể thấy rất đông khán giả U22 của Việt Nam đang có mặt. Một cú sút. Có vẻ như sẽ có một quả phạt góc cho U22 Indonesia. We saw them employ a long throw a couple of minutes ago, and he was penalised for a foul on that occasion. He managed to get the flick on. And Erzuralian, he's been quiet for the first 40 minutes, but he's coming to the final 5 minutes. As David Septian goes over to take this corner. Wouldn't it just be typical of football if, having dominated the half, Vietnam, they see Indonesia. Người thực hiện quả phạt góc sẽ là Maulana. Dying embers of the first 45. Training down the team on the way, decent cross in the middle. Phí Minh Long vừa có pha bay người đấm bóng. His own defender there. And that could have been dangerous for Vietnam, but they survive it. Have a look at this. Trọng tài xác định quyền ném biên thuộc về U22 Việt Nam. And ends up clattering in to Vu Chien Dong. Hiệp 1 của trận đấu đã bước vào những phút cuối và tỷ số vẫn đang là 0-0. Và ném biên rất mạnh. Inside the final 2 minutes, there's been no goals tonight in the Southeast Asian men's football. Scoreless between Cambodia, Timor-Leste. Vừa rồi là một pha phạm lỗi của Vũ Văn Thành. Ông trọng tài đang định rút thẻ, tôi không hiểu sao lại rút thẻ trong tình huống này. Một tình huống rút thẻ dành cho Vũ Văn Thành, trong khi những tình huống phạm lỗi thô thiển khác của U22 Indonesia trước đó thì lại không phải nhận thẻ. Không hiểu ông trọng tài người Oman đang nghĩ gì. Những tình huống xử ép phải nói là rất lộ liễu. Chúng ta cùng xem lại tình huống này. Chỉ là một pha phạm lỗi ham bóng mà thôi. Trong khi những cú đá sau của cầu thủ U22 Indonesia thì lại chỉ nhận được những lời nhắc nhở. But look at the reaction to this by the Vietnamese players. Van Tan had to hand up, and as soon as Van Tan realises the card's coming out, but he actually does push rất khó hiểu. Very gently. Van Tan pushes the referee. He's a lucky boy. Những tình huống vừa qua chắc chắn trọng tài người Oman
đã xử lý không chính xác. And now is walking a tightrope for the remaining 46 minutes of this match. And we're going to close this half with a chance for Shambiandi to deliver a set piece from way out on the touchline. Indonesia have committed numbers forward. Tuy nhiên, dù có thế nào chúng ta vẫn phải tiếp tục trận đấu và vượt qua những khó khăn từ mọi yếu tố khác. They do tend to manage to get some distance on them. Phút thi đấu chính thức cuối cùng của hiệp 1. Điểm nhấn đáng chú ý nhất của hiệp đấu này có lẽ là những tình huống xử lý của trọng tài chính người Oman. Sẽ là những tình huống mà chúng ta còn phải bàn luận rất nhiều sau khi trận đấu này kết thúc. Một pha cướp bóng của Công Phượng. Bóng vẫn đang ở trong sân nhưng Công Phượng vừa mới va phải trọng tài biên. Một tình huống rất hy hữu. Quá đáng tiếc. Nếu như không vấp phải ông trọng tài biên trong tình huống này thì Công Phượng có thể có một pha bứt tốc. Thậm chí tình huống này còn có thể dẫn tới chấn thương cho tiền đạo người Nghệ An. First aid stretcher on the sidelines. Is there time for one last Vietnamese chance in this first half? Shaping up for the long Hồ Tuấn Tài, cú bóng Hồ Tuấn Tài đây, Văn Thành đánh đầu đi, không vào. Quá đáng tiếc, cú đánh đầu của Vũ Văn Thành. Một đường chuyền phải nói là xuất thần của Hồ Tuấn Tài và Văn Thành không hề kịp vị. Thủ môn Hadianto vừa rồi có quá xuất sắc. By Van Tan. I'm sure he'd have scored as it was. Hadianto did well. But they'll have to face one. Nhưng phút cuối của hiệp 1 trận đấu đang diễn ra rất máu lửa và tốc độ vô cùng cao. Nếu như tình huống này có bàn mở tỷ số cho U23 Việt Nam thì trận đấu sẽ hấp dẫn hơn rất nhiều. Cơ hội tuyệt vời nhất từ đầu trận cho tới giờ đã thuộc về hậu vệ phải của U23 Việt Nam. Đường chuyền tuyệt vời của Hồ Tuấn Tài cho Vũ Văn Thành. Nhưng Hadianto thậm chí còn làm tốt hơn. Một tình huống bay người cản phá bằng những đầu ngón tay. This was the sole effort of the first half from Indonesia. Coming from David Septian. That was a decent save from Min Long. Tình huống di chuyển và đón bóng rất thông minh của Vũ Văn Thành. And they've got one more quarter to face. It's a change. Một quả phạt góc do Công Phượng thực hiện. It's not cleared yet. They want to hack this clear and get the half. Hiệp 1 của trận đấu sẽ có 1 phút bù giờ và như vậy là trọng tài đã đổi có kết thúc hiệp 1 trận đấu. Hiệp 1 kết thúc với tỷ số 0-0. Và những gì đọc lại trong chúng ta chắc chắn là những tình huống xử lý của trọng tài người Oman. Các cầu thủ U23 Việt Nam vẫn đang có những lời phân trần với ông trọng tài này. Trong khi đó, có vẻ như Xuân Trường đang bị chảy máu mũi. Một trận đấu quả cảm của các thủ U23 Việt Nam. Hãy dành những lời khen cho các chàng trai của chúng ta. Máu đã đổ. Một trận đấu mà U23 Việt Nam xứng đáng giành được chiến thắng. Chúng ta sẽ cùng tạm nghỉ trong ít phút trước khi bước vào hiệp 2 của trận đấu. Còn người đang nằm sân là Đỗ Duy Mạnh sau tình huống nhảy lên đánh đầu vừa rồi. Duy Mạnh xứng đáng với vị trí tiền vệ trung tâm của U23 Việt Nam tại giải đấu này. Một cầu thủ thi đấu rất quả cảm. Anh đang bị chảy máu. Chúng ta đã đổ mồ hôi, đổ cả máu. Và nếu như trận đấu này kết thúc mà không có chiến thắng dành cho U23 Việt Nam thì đó quả là một điều bất công. Chúng ta đã thi đấu tốt hơn và chịu một sức ép từ cả phía trọng tài nữa. Tuy nhiên trận đấu vẫn còn 45 phút trước mắt và chúng ta sẽ cùng tạm nghỉ ít phút trước khi bước vào hiệp 2 của trận đấu. Hẹn gặp lại các bạn trong khoảng 15 phút nữa. So Wanakit in 2, Nelson of the Philippines in 3, Shanti in 4. Mọi người đều có những ước mơ, vượt lên những mơ ước bình thường. Chúng ta hãy ước mơ thật lớn, ước mơ một thành phố hiện đại, năng động, bền vững, với đầy đủ các loại hình phát triển phục vụ cho cuộc sống, khu ở tiện nghi, cao cấp và gần gũi với thiên nhiên.
Singapore. 5-6. Một giải pháp tài chính thông minh, những trải nghiệm thanh toán tiện lợi cho cuộc sống năng động hiện đại mỗi ngày. Hãy tận hưởng theo cách của Callisto. Thẻ Tiên Long Bằng Visa vươn tầm quốc tế. Hòa nhịp thời đại, thoải mái mua sắm cùng Tiên Long Bằng Visa. Em sẽ cố gắng thi đấu hết mình vì mực khởi sắc áo, vì tổ quốc và lá cờ Việt Nam. Mọi người hãy ủng hộ và tin tưởng đội U23 Việt Nam Hà Nội sẽ cố gắng thi đấu hết mình từng trận một để cố gắng mang vinh quang về cho tổ quốc. Hãy đồng hành cùng đội tuyển U23 Việt Nam trong kỳ Seagame sắp tới. Tại Seagame 29 sắp tới. Sáng ngày 16 tháng 8, tại sân vận động Bukit Jalil, thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia, đã diễn ra lễ thượng cờ chính thức của các đoàn thể thao tham dự kỳ Seagame lần thứ 29. Đoàn thể thao Việt Nam đã có mặt từ rất sớm. Để chuẩn bị cho lễ thượng cờ, đại diện cho các vận động viên của đoàn thể thao Việt Nam là các nam nữ tuyển thủ futsal. Họ là một trong những đội tuyển có mặt sớm nhất tại Kuala Lumpur, cùng với các đội tuyển bóng đá nam, bắn cung và thể dục dụng cụ. Dự lễ thượng cờ có lãnh đạo của đoàn thể thao Việt Nam, gồm vụ trưởng vụ thể thao thành tích cao 1, ông Hoàng Quốc Vinh. Có thể nói đến thời điểm này thì đoàn thể thao Việt Nam đã chuẩn bị rất là tốt và chi tiết cho các thành viên tham dự tại Seagame 29. Tổng số là 681 thành viên tham dự ở 32 môn và phân môn. Cho đến hôm nay thì đoàn đi sớm nhất là bóng đá, và hôm qua thì là đội futsal nữ cũng đã lên đường và sang đến Kuala Lumpur. Về cơ bản về lịch tập luyện, lịch thi đấu cũng như là các cái thông tin về hậu cần, khai mạc, bế mạc, về vé của đoàn thể thao Việt Nam cũng như là các cái thông tin khác thì chúng tôi cũng đã cập nhật với ban tổ chức, và đến thời điểm này thì rất là thuận lợi để các công tác tổ chức cho đoàn. Đúng 10 giờ, lễ thượng cờ chính thức diễn ra. Kỳ Seagame 29 lần này, đoàn thể thao Việt Nam đặt mục tiêu giành từ khoảng 45 cho đến 59 huy chương vàng, xếp trong top 3 toàn đoàn. Sau buổi lễ thượng cờ là buổi lễ trao kỷ niệm chương của các đoàn thể thao các nước với nước chủ nhà Malaysia. Ngày 19 tháng 8, Seagame lần thứ 29 sẽ chính thức được khai mạc trên sân vận động Bukit Jalil. Trước đó, ngày 14 tháng 8, nội dung bóng đá nam đã bước vào thi đấu. Trong ngày hôm nay, còn có nội dung bắn cung bước vào tranh tài. 11.56. Look what it means to her. No Chang Meng of
of the tournament. Singapore's second straight defeat. Victor was the official news after the respective. Captain's armband as we look at the Vietnam's in goal. Wing Long is the very much established number one for Nguyen Thu Tang. As for Cambodia, 5 changes. In comes Barang, Nen Sorath, Nguyen Number, maybe a little bit raw for this kind of competition. And the coach Vasco way in front from halfway. Cambodian football. And the Brazilian's got his time in charge. Well, Vitorini is now. Sock will get us underway. And Paul Roth immediately involved. Both matches these two. Van Tan carries on his run. The fullback. Brilliant run. Super save. Kong Kwong showing that he's got really quick feet. Could be the next superstar to come out of Vietnam. Second spot in took on 3 in the penalty area. Couldn't slide it home. The Malaysians. 11. Taught at the Arsenal JMG Academy. Now then, Kong Kwong in full flight. It's a lovely sight. Kong Kwong off the post. Cause mayhem. Young Kong Kwong, the 22-year-old for Huanggangan. Well, here he is in full flight. Pace on the ball, awareness, and the topo at the minimum. That's from a group that involves Indonesia and Thai. Clever play by Van Tuan. Slides it in and just bounces up and over. 76 for the bronze medal. Very, very tight. Another incisive. And have a look at this. Look at the turf as it just bounces there. It goes over the foot of Trực Van Der. Bori. Chance to shoot. In another corner for Cambodia. Zulkifli of Malaysia, 11.74, taking silver. Lovely play, Van Tuan. Beautiful goal, Kong Kwong. Ripping Cambodia apart. And Kong Kwong scores in injury time. So great scenes there. And Vietnam have it. Van Tuan, the little pullback, and Kong Kwong passes it into the corner. A sumptuous Vietnam goal. A big Malaysian challenge there, of course. And by the 2 outstanding attacking players on the pitch. Hurdles and 100 metres sprint double on the same night. You can find out immediately following the final whistle here. They are good combination down the right-hand side. Van Tuan just took back there. From track back to turf. Let's get back to the Selayang Stadium. And here we are. You're looking at live pictures from the Selayang Stadium. But at the break, it's goal. Whipped in and through. Vietnam and Indonesia. Also goals. A difficult ball to deal with, but Quang Hai disintegrating. Look at that. Oh, that's just not acceptable at under 23 international level. First goal. If they stand still, that ball goes nowhere. Instead, it's allowed to travel and travel and travel. And we're hardly told by sources. Quang Hai leaves it. We'll get one. 3-0. It's a beauty. Tremendous celebration. We'll look at the wall again. But Kong Kwong scores. And the good news is this. And it's gone over the wall. Including, of course. Nothing the goalkeeper can do about that. A couple of games left. Again, though, let's look at Cheng Paul Roth. If that goes through where Treng is, it does. He ducks. And for the second game in succession, a man ducking in the wall has cost Cambodia a goal. The trick is Kong, although he's played a lovely ball in for Tuan for 4. Tuan Thai honours a substitute, and for the second game in a row, fluent running. It's a nice finish, tucked in as the keeper tried to spread himself. Certainly expect Malinus coming back the way of the keeper. It's a good finish. And it's great to see Vietnam now finding this oh so easy. Vietnam, Bob on to Brack. Indonesia, and of course the penalty, a soft penalty. Vietnam have been on the wrong end of a couple of
Very harsh decision. To those Malaysians, 60,000 plus. How easy to move his arm out of the way. That really big win against the Myanmaris. Keeping then two in check. Sends the keeper the wrong way. Two, of course, still Cambodia have a consolation at least. But alongside him with 4 goals is Vietnam's Hong Kong. By his own standards, but a quiet first 45 here at the Selayang. So a little bit of respite. So far on the greasy turf, this is Tuan Thai. He's had quiet spells and matches before. Rangefinder. With a crucial score. Keeper had it covered. One throw wall. Vietnam without and one from Searod, who's the one man in Cambodia team, the shirt who's done nothing to sully his reputation. Otherwise, Cambodia have let themselves down once again. Indonesian defense. Vietnam maximum points and 8 goals from those first 2 games. Intended at Shah Alam. A comfortable victory for Vietnam. They beat Cambodia by 4 goals. Dangerously close to putting his hands on the referee. Complaining about there. Expecting the players back out any moment. Vietnam at the top of the group. As it stands. Half-time, having played 4. Tôi nghĩ là với Campuchia với một đội bóng họ rất khát khao thì ở ngay hiệp 1 họ đã gây khó dễ rất nhiều cho chúng tôi. Tất nhiên là trong những cái tình huống như thế thì trọng tài nghĩ là kéo dài thời gian, nhưng mà tôi đáng tiếc ở cái thẻ vàng của Xuân Trường, cậu ấy chỉ mới có hành động lui lại bỏ bóng ở lần thứ nhất. Lần thứ 2 chuẩn bị đá thì đã bị thẻ vàng, thì rất nhân ở trong luật thì trọng tài outright winner in that Thailand-Vietnam clash. Of course, if Thailand and Vietnam were to draw, that actually is the set of circumstances where Indonesia would need to beat Cambodia by a hatful to pip Thailand to the semi-finals. All very complicated, and as I said during commentary in the first half, you can go through the permutations and the equations and there can be like 8 different outcomes and you'd end up ignoring the one outcome that actually becomes a reality. That's the wonder of football, as our referee from the Oman, Al Yaqibi, prepares to bring the players back onto the pitch. You can see people even clambering over the walls there at the Selayang to try and get a vantage point of this great game. Hiệp 1 đã kết thúc với tỷ số 0-0. Và những dấu ấn đậm nét nhất của hiệp 1 có lẽ là những tình huống xử lý của trọng tài người Oman. The MyTech complex earlier today, where sau khi kết thúc hiệp 1, chúng ta đã thấy máu đổ trên khuôn mặt của Đỗ Duy Mạnh. Một trận đấu quá cảm xúc và rất dũng cảm với các cầu thủ của chúng ta. Trong một trận đấu mà đối thủ là những người chọn lối đá rắm. That we're bringing you of a Southeast Asian sporting event. The Vietnamese, in fine voice, during both anthems it must be said. It's the first time I've heard a blatant disregard for a national anthem from both the Vietnamese and the Indonesian supporters when the opposing anthem was being played. But Vietnamese are winning the battle on the terraces in terms of their voices being heard. And if it was a boxing contest, keeping that boxing analogy going from the bouts we've seen at the MyTech today, they'd be ahead on points. But we're only at the halfway mark, and Indonesia may feel that they've weathered the best that Vietnam have got to throw at them. We're about to find out as the players come back onto the pitch. Đây là những cổ động viên xinh đẹp của U23 Việt Nam đang có mặt tại sân vận động Selayang. Hadi Hadi. Just confirmation. Vừa rồi là Vũ Văn Thành, người đã phải nhận thẻ vàng ở những phút cuối của hiệp 1 trong một tình huống không có gì nguy hiểm. As a player or two comes in on the touchline from the Indonesian players, bước vào hiệp 2 thì cả hai bên chưa có sự thay đổi người nào. They know a draw and their destiny is still in their own hands. In truth, even if they lose, they will still have their destiny in their own hands, but then they'd have to beat Thailand. And although many people are unimpressed with Thailand thus far, you can never write them off. And it may be trong hiệp 2 thì Indonesia sẽ là đội lấy bóng. Peaking at the end of the tournament where Vietnam may have already peaked, we just don't know. The hectic schedule of so many games in such a condensed period of time. The entire group stage, remember,
Như vậy là hiệp 2 của trận đấu đã bắt đầu. 45 phút còn lại trên sân Seagame để quyết định một tấm vé đi tiếp vào vòng bán kết. Vietnam trying to impose themselves straight off the bat in this second half, and they'll have a chance here with Malfani. Những pha lấy bóng đầu tiên của cao thủ áo trắng. Và cướp bóng thành công của Công Phượng. Đã có lỗi rồi. Ngay sau khi mất bóng, cao thủ U23 Indonesia phạm lỗi để lấy lại bóng ngay lập tức. Lại là một tình huống đá sau. Người vừa có tình huống đá sau là Seagame. Hồ Tuấn Tài. Các cầu thủ Indonesia đã rất rắn và liên tục vào bóng bằng những tình huống xoạc. Nguyễn Phong Hồng Duy, không, đây là Đoàn Văn Hậu. Tình huống đánh gót rất hay của Đoàn Văn Hậu. Hồ Tuấn Tài chuyền đi. Đây là Nguyễn Phong Hồng Duy. Và đi bóng của Nguyễn Phong Hồng Duy không thành công. Nguyễn Phong Hồng Duy lại lấy được bóng. Và thi đấu rất cố gắng của Nguyễn Phong Hồng Duy. Những phút cuối của hiệp 1 thì Đỗ Duy Mạnh sau một tình huống va chạm đã bị chảy máu mũi. Hy vọng rằng điều này sẽ không ảnh hưởng đến khả năng thi đấu của cầu thủ này trong hiệp 2. Despite the best efforts of Hariadi. Thực sự là một trận đấu dành cho những chiến binh. With the throw for Vietnam. Early stages of this second stanza here at the Selayang. Lại là một tình huống vào bóng áp sát rất nhanh. Một cầu thủ Indonesia đang nằm sân nhưng trận đấu vẫn đang tiếp tục. Và lùi về phòng ngự của Văn Toàn. Không hề có lỗi, tuyệt vời Văn Toàn. Một tình huống đua tốc và tỷ lệ rất tốt của Nguyễn Văn Toàn. May have had a case there. Một tình huống cản phá hợp lệ của Văn Toàn. Nothing doing in the eyes với February. Of our arbiter, referee Al Yaqibi, and his opinion the only one that matters. Cầu thủ bên phía U23 Indonesia vẫn chưa thể tiếp tục thi đấu. Both these teams decide to shut up shop and settle for the draw. Clearly, a draw no good for Indonesia in terms of where it would put them at the end of match day 4. Sau một pha va chạm với Văn Toàn, có vẻ như chân của Văn Toàn đã dẫm vào chân của cầu thủ này. Then, in all probability, if they could beat Cambodia heavily enough, they had every chance. Cầu thủ đang nằm sân là hậu vệ cánh trái mà số 28, Muhammad Rezandi Hehanusa. Different if you're in possession of one of the top two spots and playing for a draw, particularly if you're Vietnam, who will still have their fate in their own hands with Thailand still to come. But I think Indonesia's lack of possession here is more out of respect to what Vietnam have done going forward in this tournament, rather than sitting there stalled out to play a draw. Cầu thủ này đang đổ rất nhiều nước vào trong giày của mình. I'm sure they win this match and with good reason. Remember, Group A done and dusted. We know it's going to be Myanmar and Malaysia, with Malaysia going through as group winners, barring an unforeseen circumstance of a loss against Laos, which is difficult to envisage. Duy Mạnh thật sự đang là ông chủ của tuyến giữa. They're going to be Malaysia will play the runners-up. In Group B, which as it stands is Thailand. What a mouth-watering semi-final. Vâng, cầu thủ vừa nằm sân đang có những tình huống khiêu khích lại với Văn Toàn. Well, that was a firm chúng ta không được xem lại pha khiêu khích vừa rồi. On Towen. It's a nice touch through. Nguyễn Phong Hồng Duy, cú sút xa Nguyễn Phong Hồng Duy quá nhẹ. And misfired. Takes a deflection, an initially weak shot takes a deflection off an Indonesian defender and becomes an even weaker back pass to the Indonesian goalkeeper. Huấn luyện viên của U23 Indonesia ở giải đấu này là một người rất nổi tiếng. Ông đã từng thi đấu cho cả hai câu lạc bộ hàng đầu tại Tây Ban Nha là Real Madrid và Barcelona. Ngoài ra, chiến lược gia này cũng đã từng dẫn dắt
đội tuyển U21 Tây Ban Nha. Ở thời kỳ mà U21 Tây Ban Nha có những cầu thủ như David De Gea hay Ander Herrera đều là những cái tên đang nổi danh trong màu áo của Manchester United. Lại là một tình huống vào bóng rất rát. Người bị phạm lỗi là Nguyễn Phong Hồng Duy. Không, người bị phạm lỗi là Hồ Tuấn Tài. Trọng tài vẫn chưa hề rút ra một chiếc thẻ nào cho các cầu thủ áo trắng. Pranata, who's already in the book, he's got to be very careful. Hồ Tuấn Tài đang lắc đầu với những tình huống xử lý của trọng tài. Anh vừa giơ 3 ngón tay lên ám chỉ rằng đó đã là tình huống phạm lỗi thứ 3 của trung vệ đội trưởng bên phía U22 Indonesia. Nhưng trọng tài vẫn lắc đầu. Surely they can't be considering going from that distance. No, they're not. Và treo bóng của Bùi Tiến Dũng. With predictable results. Well, one in the air by Vietnam. Hacked clear by Antara, another player who's already seen yellow. That looked a little bit naughty on first glance from Erzo Allian as well. Needless nudge in the back with the ball already out of play. Ngày hôm nay cũng rất may và rất thuận lợi cho U22 Việt Nam khi cầu thủ quan trọng nhất bên phía U22 Indonesia là Evan Dimas vắng mặt vì thẻ phạt. Đây là cầu thủ đã từng được thử việc tại câu lạc bộ Espanyol B của giải La Liga Tây Ban Nha. Đây là cầu thủ được coi là Messi của Indonesia. Ở trận đấu trước gặp U22 Philippines, cầu thủ này đã có rất nhiều tình huống tung ra những đường chuyền quan trọng và dẫn tới bàn thắng dành cho U22 Indonesia. Phút thứ 52 của trận đấu và tỷ số vẫn đang là 0-0. Một trận đấu quả cảm của những chàng trai áo đỏ. Và đẩy bóng của Duy Mạnh lại là một tình huống phạm lỗi nữa. Chắc chắn là phải có thẻ. Nhưng phạm lỗi như này mà không có thẻ thì trọng tài phải nói là quá tệ. Một lối đá rất thô bạo của cầu thủ xứ Vạn Đảo. Người vừa phải nhận chiếc thẻ vàng là cầu thủ mang áo số 21 Siabandi. Chúng ta cùng xem lại. Pha vào bóng bằng cả hai chân. Rất nguy hiểm. Siabandi into the book, and now arguably Indonesia's 3 heaviest tacklers are all already yellow. That drops for Trantai, just couldn't. Với những trận đấu mà các cầu thủ sử dụng nhiều tình huống phạm lỗi như vậy, trọng tài cần phải phải xử lý rắn tay hơn. They go down the right hand side. Inside is Trantai. It's now Trantai who wins the throw. Một lối đá cực kỳ thô bạo đang được các cầu thủ U22 Indonesia thể hiện. Sẽ có một sự thay đổi người bên phía các cầu thủ áo trắng. Người rời sân là tiền đạo áo số 10 Walian. By his standards, a very subdued performance. Và thay cho anh sẽ là cầu thủ mang áo số 24 Marinus Marianto Wanewua. Wanewua coming on then. Một sự thay đổi hàng tiền đạo. For Walian, and that be like for like that swap. Just taking on that unenviable task of ploughing a lone farrow for Indonesia. Ông Nguyễn Hữu Thắng vẫn chưa đưa ra một sự thay đổi người nào. Pha tấn công nguy hiểm. Here's a chance for him to make an immediate impact as Malfani goes to the right hand side and crosses it in. Hoàng Văn Khánh đã giải nguy, tuy nhiên bóng vẫn đang theo chân các thủ áo trắng. Tiếp tục là một đường căng ngang, không thể qua được Đoàn Văn Hậu. Down that right side. That's the area of the pitch where Indonesia have had the most joy. Throw-in taken quickly. Đã có lỗi việt vị, không trọng tài không căng cờ. His cross not negotiating the path. Một quả ném biên nữa cho cầu thủ U22 Indonesia. Looking for Antara again. Flag stays down. Antara, I think,
Trying to win a cheap corner there. Instead he wins a cheap throw. Liên tiếp là những tình huống ném biên cho cầu thủ áo trắng. So Antara once more with the throw. Antara gets it back. Và bắt bóng an toàn của phía Minh Long. In long eventually. He gathers calmly, looks for the quick distribution, but thinks better of it. Một giải đấu mà phía Minh Long đã chơi tốt cho tới điểm hiện tại. Tiền đạo vừa vào sân thay người Wanewua đang kêu gọi các đồng đội dâng lên. His time in making his frustrations known to his teammates. Alert to that was Hardianto in the Indonesian goal. Twan Tai and Van Toen. I doubt there's two players that have covered more blades of grass on the pitch of Vietnam this evening than those two. Van Toen in particular, a real danger man, he the number 9. Bit misleading the fact he wears the number 9 shirt. In old money and football terms, he's a cast iron number 10. He goes on those mazy runs. It's very difficult to stop once he gets ahead of steam behind. Xuân Trường vừa bị phạm lỗi. Tuy nhiên trọng tài đã cho lợi thế. Và đi bóng của Công Phượng. Vẫn đang là Công Phượng dứt điểm đi. Không vào. Một tình huống tuyệt vời của Công Phượng nhưng thủ môn Hardianto vẫn chơi tốt. We talked about him being quiet for the first 55 minutes, but that's what he can do. He takes on men and beats them at will. He did it against the Philippines, and that was almost a carbon copy of the goal he scored against the Philippines. Một pha đi bóng tốc độ và cú dứt điểm ở góc hẹp của Công Phượng. Tuy nhiên sau pha đi bóng vừa rồi có lẽ Công Phượng đã không còn nhiều sức nữa. And was badly positioned. Luckily for Indonesia, Hardianto got the angles correct, and he's paid the price as well. Writhing around in agony for the second time in this game. He does look. Sau pha bóng vừa rồi thì thủ môn bên phía Indonesia đang bị đau. Và trận đấu sẽ tạm thời bị gián đoạn trong ít phút. Thinking they're trying to milk it, but he actually looks like he's in some discomfort here. Let's have another look at this. Một pha bóng tuyệt vời của Công Phượng. Những phẩm chất tốt nhất của anh đang được thể hiện trong pha bóng vừa rồi. Điều còn thiếu là một pha dứt điểm quyết đoán hơn. Vừa rồi Công Phượng đã dứt điểm trong một tư thế bị kèm cặp rất kỹ. Thủ môn dự bị bên phía Indonesia đang khởi động. Cũng phải dành một lời khen cho thủ môn này. Từ đầu trận cho tới giờ, anh đã cản phá được khá nhiều tình huống dứt điểm nguy hiểm của Văn Thanh. Và vừa rồi là tình huống dứt điểm của Công Phượng. Hardianto an apology in a minute if they've stretched it off. The shin pads come off. I think he's going to try and stand up on it. Maybe just a bit of cramp. They can't afford to leave him on the pitch unless he's 100% here, and he's gone straight back down to the turf. So, having just made a change with Wanwa replacing Hardianto vẫn chưa thể tiếp tục thi đấu. Well, the way they're going with it. Các bác sĩ của Indonesia vừa bôi một thứ thuốc gì đó lên chân của Hardianto. Might solve it, but if there's one position on the pitch you can't afford to be. Dự bị cho Hardianto ngày hôm nay là thủ môn mang áo số 20, Uniawan. One thing's for sure. Katia Ajie. Tika Ajie is all taped up and ready to go as he anxiously looks on. Well, great news coming from the UTM Stadium. Timor-Leste have taken their Timor-Leste, their first goal of the tournament. And they lead against Cambodia, who are having a miserable SEA Games in the men's football. Great to see Timor-Leste score a goal, which now means every single team in the men's SEA Games football has scored a goal. They were the last ones to do so. Brunei, of course, managed to get one against Malaysia. And Timor-Leste now have their goal against Cambodia. Và ngay sau đây sẽ là một quả phạt góc cho U23 Việt Nam. If they don't even finish bottom, and at the moment, that puts them in a strong position to avoid the wooden spoon. Well, the keeper's good to carry on. There's been about a 3-minute delay between this corner being awarded and it being taken. Who's that going to work to the advantage of? Indonesia or Vietnam? We've had time to plan something special. Van Tai is there. Người điều khiển phạt góc chính là Công Phượng. What an anti-climax that was. Cú sút xa của Xuân Trường. Bóng đi vọt sang ngang. And the keeper goes down as well again. Thủ môn Indo can they risk leaving him on the pitch? Lại thực hiện một động tác căng cơ. So we're thinking about taking him off, I'm sure. Cú sút xa bằng chân trái của Xuân Trường. Bóng đi không chính xác. He felt the twinge again and straight back down to the turf. Thủ môn này vẫn đang tiếp tục những động tác kéo dài thời gian và trọng tài đang nhắc nhở. Nếu như anh không thể tiếp tục thi đấu nữa thì cần phải thực hiện một tình huống thay người.
take yourself off, and it's a difficult decision for Hardianto to make, and arguably Louis Miller. Trung vệ bên phía U22 Indonesia sẽ là người thực hiện quả phát bóng lên. Out of his hands. Đây là đội trưởng Granata. Anyway, here's a sight you don't see in international football much these days. An outfield player taking the goal kick. Pranata filling in for the otherwise indisposed Hardianto. Shades of under 11 football there on a park pitch. Có vẻ như cao thủ U22 Indonesia chuẩn bị có sự thay đổi người tiếp theo. Thủ môn dự bị của họ đang đeo tất. But maybe it's an outfield change they're going to make. Here's Van Gaal with the throw. Well, with the goalkeeper currently having a question mark over it, Vietnam want to get forward as quickly as possible, but instead... Tình huống cắt bóng của Văn Thanh. Phản công cho U22 Việt Nam. It's been dangerous over the last 10 days in football. Không qua được the counter. They can't stop on this occasion though. Rất máu lửa những tình huống thi đấu của Văn Toàn. Nhưng sau đó anh lại bị phạm lỗi. Liên tiếp là những tình huống phạm lỗi sẽ phải có thẻ. Trọng tài cần phải xử lý quyết đoán hơn. Liên tiếp là những tình huống phạm lỗi với Văn Toàn và Công Phượng. Shambandi can't be getting involved. He's doing a yellow card. Now they've got to be careful here. There's a card coming. Trọng tài đã rút thẻ ra rồi. Well, người phải nhận chiếc thẻ vàng là cầu thủ mang áo số 28. Hậu vệ He Hanusa. Clearly wasn't the case. But now 3 of Indonesia's back 4 are on a yellow and walking a very. Đây là chiếc thẻ vàng thứ 2 của các cầu thủ U22 Indonesia. Một tình huống phạm lỗi với Văn Toàn. Ngay sau đó thì Công Phượng cũng bị phạm lỗi. Nhưng trọng tài đã bỏ qua 2 tình huống sau đó. Hardianto, I think it was, that made the initial challenge, not He Hanusa. Net result is it's another set piece for Vietnam to play. Người sẽ thực hiện quả phạt là Vũ Văn Thành. Going to be swung in by Van Tan, it looks like. Towen is there. Tran Tai is there. So what can Van Tan do with this? Even he won't go for goal from here, surely. Trận đấu đang diễn ra rất căng thẳng. With 29 minutes to go, you fear a red card may come here soon. Tuấn Anh đang đứng ngoài sân. Nhiều khả năng trong những phút sắp tới Tuấn Anh sẽ vào sân. Người rời sân là Đỗ Duy Mạnh. Duman is off, I should say. And on comes Twan An. Poor delivery. They've wasted numerous corners. Ông Nguyễn Hữu Thắng đã quyết định rút Đỗ Duy Mạnh ra và thay Nguyễn Tuấn Anh vào sân. Không biết liệu điều này có làm ảnh hưởng đến chất thép tại hàng tiền vệ của U22 Việt Nam hay không. Tuy nhiên sức sáng tạo cũng như khả năng chuyền bóng của Xuân Trường và Tuấn Anh sẽ có thể đem lại nhiều cơ hội hơn cho U22 Việt Nam trong những phút sắp tới. Throughout the whole 2 weeks or however long the tournament may last, and maybe Vietnam have already peaked. Certainly Indonesia catching them up in the possession count there, 57-43. Vừa rồi Hồ Tuấn Tài vừa bị phạm lỗi. Hold on. Sẽ có một chiếc thẻ nữa chăng? Vâng, trọng tài vừa rút thẻ ra rồi. Get one. Sẽ là một chiếc thẻ vàng nữa. Who is it going to this time? Và đây là điều đó sẽ đồng nghĩa với một chiếc thẻ đỏ. Dành cho Siabandi. Đã có chiếc thẻ đỏ rồi. Một tình huống xử lý chính xác của trọng tài. Siabandi đã có một tình huống cùi trỏ vào mặt của Hồ Tuấn Tài. Thẻ vàng thứ 2 dành cho Siabandi và một chiếc thẻ đỏ. Những phút tiếp theo U22 Việt Nam sẽ thi đấu hết người. Midfielder on a yellow with half an hour to go. It was always a risk. Let's have a look at this. Chúng ta cùng xem lại tình huống này. Đó là một tình huống đánh ngoại của Siabandi. Xứng đáng phải nhận chiếc thẻ, thậm chí là một chiếc thẻ đỏ trực tiếp. Tình huống thi đấu rất xấu và rất thiếu fair play. Đây là một tình huống xứng đáng nhận chiếc thẻ đỏ trực tiếp chứ không phải là một thẻ vàng. And it's all going wrong for Indonesia here. They've lost their midfield anchor, and now it looks like the thủ môn dự bị bên phía U22 Indonesia chuẩn bị vào sân. Đó là những điều xứng đáng phải nhận với các cầu thủ U22 Indonesia. Họ thi đấu rất xấu từ đầu trận và chiếc thẻ đỏ là điều sớm muộn mà thôi. He can have no complaints, Sam Bandy. If anything, that was straight red material, not even second yellow. You cannot lash out like that. Maybe he thought the referee những phút tiếp theo, việc cần làm của huấn luyện viên Nguyễn Đức Thắng
dành cho các học trò của mình. Đó là tấn công nhiều hơn. Chúng ta sẽ thi đấu hơn người trong khoảng 30 phút tính cả thời gian bù giờ. Ngoài ra thì thủ môn chính của U22 Indonesia cũng sẽ rời sân. Những cú sút xa cũng có thể đem đến hy vọng cho chúng ta. Liên tục là những pha câu giờ của thủ môn Hadianto. I think the referee's entitled to ask for the change to be made. He's now holding his knee. Maybe it isn't just cramp. He's going to have to be substituted, this player. Maybe it's a combination of cramp and something wrong with his knee. The way they're treating it, it does look like a simple case of cramp, but needs to man up really, doesn't he? We've all had cramp. It comes and it goes. He looks in real agony. But if he's in that much pain, he can't continue. Get the stretcher on and get him off, surely. Well, talk about a build-up to your... Ở trận đấu cùng giờ thì U22 Timor-Leste đã có bàn thắng mở tỷ số trước U22 Campuchia. Tuy nhiên, có lẽ tất cả chúng ta đều không cần phải quan tâm tới kết quả của trận đấu đó. Một trận đấu mà cả hai đội bóng đều đã bị loại. You come on. You thought you were coming on. You thought you weren't coming on. Now you're coming on, and you entered the fray just seconds after your team had been reduced to 10 men. And now he wants to continue. Absolutely farcical scenes here. Now he's going to have to go off. Thủ môn Hadianto đang cần phải nhận sự hỗ trợ của các nhân viên y tế để có thể rời sân. Vào thay cho anh sẽ là thủ môn mặc áo số 20 Katika Azie. 5 or 6 minute stoppage time in the face here. Các cổ động viên Indonesia vẫn đang cổ vũ rất nhiệt tình. Tries to get behind their beleaguered side. Với lợi thế này, chắc chắn chúng ta sẽ có rất nhiều cơ hội trong những phút sắp tới. Ông Nguyễn Hữu Thắng có lẽ sẽ tung thêm nhiều con bài tấn công hơn. Tuấn Anh đã vào thay cho Duy Mạnh. Đây là tình huống dứt điểm trước đó của Công Phượng. Có lẽ đây là tình huống dẫn đến chấn thương của thủ môn này. Hadianto đã phải rời sân trong đau đớn. Thủ môn này đã thi đấu rất tốt trong hiệp 1 cũng như những phút đầu của hiệp 2 với không ít tình huống cản phá. And Kartika Aji, is he going to be a hero or a zero? Because you get the feeling it's going to be one or the other. If he can keep that. Trận đấu đã phải gián đoạn trong khoảng 5 phút. Hadianto. Thủ môn Hadianto đang khóc. 67 minutes. He will be something of a hero, and he's going to have to do it with one less man in front of him doing the defending. Trận đấu đã được tiếp tục. You're just joining us, Shambandi, red card. Một tình huống chuyền dài của Đoàn Văn Hậu. Rất chính xác. Đây là Văn Toàn. Phía trong là Tuấn Anh. Và đi bóng của Văn Toàn. Into the box it comes. And an early touch for Kartika Aji. Sẽ có một quả phạt góc hay chăng? Leads to another corner for Vietnam, and the crowd can sense. Và đi bóng rất kỹ thuật và tốc độ của Văn Toàn. Did he have to get something on that? He probably did, Aji. This is the angle that would tell us. It was a deflected shot. Looked to be going wide. Well, definitely was going wide, but Aji taking no chances. Would have been a corner anyway because it came off. Chính xác là sẽ có một quả phạt góc. Người đứng trước bóng vẫn đang là Công Phượng. And now Kong Pong has taken over corner taking. Sẽ là những phút tấn công khủng khiếp của U22 Việt Nam. Chúng ta cần phải gây thật nhiều sức ép. As far as Hong Doi. And it will be Hong Doi. Hong Duy. Going to trickle it through the middle of the penalty area. Nothing doing. Bùi Tiến Dũng. Và chuyền hơi nhẹ của Bùi Tiến Dũng. Cần phải xử lý cẩn trọng hơn trong những tình huống vừa rồi. Không có lỗi biệt vị. Như vậy là bây giờ trọng tài viên mới căng cờ. But Pranata, remember, the captain, another player on a yellow card. If the flag had stayed down there and he got that challenge wrong, he would have been off as well. Have a look at this challenge from Pranata. Chính xác là Văn Toàn đã rời về biệt vị. Pranata wasn't to know that. Did he even get the ball there? I think he did, luckily for him. And luckily for him, the flag went up anyway. Một trận đấu quá nhiều cảm xúc. Timor-Leste leading Cambodia by a goal to nil. It's been a disastrous Seagames for Cambodia so far. Promised so much early on and has delivered very little. Cú đánh đầu phá bóng của Hoàng Văn Khánh. Tiền đạo vào thay người bên phía U22 Indonesia có thể hình rất lý tưởng. Và xử lý kỹ thuật của Tuấn Anh. Tuấn Anh luôn thi đấu như một người nghệ sĩ trên sân.
Tấn công đi nào các chàng trai Việt Nam. Bianto getting that one out for a throw into Vietnam. They want to take it quickly. Maybe they weren't ready for it for a minute there. Looked like there'd be a chance for Indonesia to break. Is there a goal in this game? 20 minutes to go, plus probably at least 5 minutes for stoppages. Trận đấu còn khoảng 20 phút nữa và chúng ta đang có lợi thế hơn một người. Những phút sắp tới, nhiều khả năng cao thủ U23 Indonesia sẽ thi đấu phòng ngự chủ động. Đây là Văn Toàn. Finds Van Toen, but his first touch falls straight into the path of Hihanusa, another player with a yellow card, remember. So Tuấn Anh. Those Indonesians walking on eggshells now. Tuấn Trường chuyển đi, một đường chuyền dài của Trường. Tara. Nguyễn Phong Duy rất điểm. This goal's not going to. Đâu, Tuấn Anh về. Tỷ số là 1-0 cho Việt Nam. Không, như vậy trọng tài đã cắt cờ Việt Bỉ rồi. Quá đáng tiếc. And it's the correct call. That's a great. Tình huống Việt Bỉ của Nguyễn Phong Duy. Give them clog when they get it wrong. Tôi không thể tin được. Tưởng như đó đã là bàn thắng mở tỷ số cho cầu thủ của chúng ta. Quá đáng tiếc. 20 minutes. Vietnam. You sense the chances are going to keep. Quá đáng tiếc. Kartika Aji in absolutely no hurry to get this goal kick airborne. And fair play to the Indonesian support as well. Maybe those weren't too impressed with the mutual disrespect of each other's national. Tôi không thể biết nói gì hơn trong tình huống vừa rồi. Quá đáng tiếc cho U23 Việt Nam, bóng đã được đưa vào lưới. Nhưng lại là một tình huống việt vị của Nguyễn Phong Hồng Duy. Leading in there was Wainwright. Coming forward now is Tuan An. Tiếp tục là những pha tấn công của U23 Việt Nam. Tiến lên. Đây là Văn Toàn. For me tonight, even if it's been slightly more subdued in this second half. Không biết He doesn't touch. Trời ơi! Bóng lại vào lưới nhưng Hồ Tuấn Tài đã không nhường cho Công Phượng. Tình huống vừa rồi Công Phượng mới là người không việt vị. Quá đáng tiếc. Đáng lẽ ra Hồ Tuấn Tài phải nhường cho Công Phượng. Telling his teammate that as well. Trời ơi! Kong Tong was onside, but he trọng tài đã không cắt cờ khi Công Phượng băng xuống. Nhưng Hồ Tuấn Tài lại là người dứt điểm. Một tình huống xử lý không hiểu ý nào của cầu thủ U23 Việt Nam. Waiting to see which of the players took that on. And Tran Thai's natural instinct to want the goal potentially cost Vietnam a chance to score there, because it looked like that's what. Tình huống này làm tôi liên tưởng tới pha bóng của Romelu Lukaku. Khi mà anh này đã việt vị nhưng lại cố tình lao tới bóng trong trận đấu giao hữu với Real Madrid cách đây không lâu. Quá đáng tiếc. 2 lần liên tiếp bóng được đưa vào lưới của Indonesia, nhưng đều là những tình huống việt vị. Tình huống đó chắc chắn Công Phượng không việt vị và trọng tài đã không hề căng cờ. Nhưng sau đó Hồ Tuấn Tài lại là người chạm bóng. Một tình huống có vẻ đang hơi say đòn của Hồ Tuấn Tài. Cầu thủ này cần tỉnh táo hơn. Thật sự thì có lẽ anh cũng không biết rằng mình đã rơi vào thế việt vị. Tuy nhiên những cơ hội đã mở ra nhiều hơn. Tốt! Bóng vừa đi vọt xả. High wide and not very handsome from Hong Doi. Cơ hội đã đến nhiều hơn. Quá đáng tiếc cho U23 Việt Nam. Chúng ta đã 2 lần xuyên thủng mảnh lưới của đội bạn, nhưng lại là những tình huống việt vị trong tích tắc. Chỉ một khoảng cách rất nhỏ thôi. They're not keeping possession very well. Hong Doi increasingly influential, comes forward again. Tuấn Anh. Van Hao. Lợi thế hơn người vẫn còn đó khoảng 20 phút nữa. Đường chuyền không cho ai. Chúng ta hãy thi đấu bình tĩnh lại và triển khai nhiều hơn. Cơ hội chắc chắn sẽ còn đến. Sham Bandy rightly showed a red card for 2 yellows. Should have been a straight red, in all honesty, for lashing out. And they've lost their goalkeeper Hardianto with a mixture of a cramp and muscle problem. Những phút tiếp theo, ông Nguyễn Đức Thắng rất có thể sẽ tung thêm những cầu thủ chạy cánh vào sân. Chúng ta cần những cầu thủ có tốc độ và kỹ thuật. Is now the caretaker of their goal, and so far
He's only had to make one save. Ở trên băng ghế dự bị U22 Việt Nam có 9 cầu thủ, đó là thủ môn Bùi Tiến Dũng, các hậu vệ Trần Văn Kiên, Trần Đình Trọng, tiền vệ Lâm Tí Phong, Lê Thanh Bình, Trần Hữu Đông Triều, Nguyễn Quang Hải và Đức Trình. Như vậy là Nguyễn Quang Hải đã vào sân. Anh vào thế chỗ của Nguyễn Phong Hồng Duy. Quang Hải cũng là một cầu thủ sở hữu cái chân trái vô cùng khéo léo. Hy vọng rằng anh sẽ tạo được sự đột biến trong những phút tiếp theo. Những phút rất căng thẳng và hồi hộp với khán giả của Việt Nam. Chúng ta đã tung ra 12 cú sút kể từ đầu trận. 2 lần bóng đã vào lưới, nhưng bảng tỷ số vẫn đang là 0-0. Và chạm bóng đầu tiên của Quang Hải. Đoàn Văn Hậu sẽ là một đường căng ngang của Quang Hải. Bóng đến chân của Văn Toàn. Van Towen as well, winning the ball. The flag goes up there. I think the Indonesian trọng tài xác định là một tình huống đá phạt lên. Đã xảy ra xô xát giữa hai bên. We'll have a look at replay. But here we go. Got to be very careful here, particularly the Indonesians. They don't want to retaliate and pick up a yellow. Lại một lần nữa cầu thủ bên phía Indonesia nằm sân. With the player that tackled you, and then you drop down to the ground injured once more. Chúng ta cũng cần phải bình tĩnh. Phải nhớ rằng Văn Thành đã nhận một chiếc thẻ vàng rồi. Người nằm sân lại là Hehanusa. Một tình huống vào bóng 50-50. Vừa rồi thì Andy Nugroho đã có tình huống đẩy với Văn Thành. As if by some miracle, Hehanusa has gone from looking like he needed to be admitted to hospital to walking away without a scratch on him. Referee Oyukibi, reasonable game he's had, you've got to say. Văn Thành phải bình tĩnh lại. Anh đã lĩnh một chiếc thẻ vàng. Và nếu không muốn lỡ trận đấu gặp Thái Lan kế tiếp, cần phải thi đấu cẩn trọng hơn. Đây là những thời khắc rất nhạy cảm và trọng tài hoàn toàn có thể rút ra những chiếc thẻ. Rồi thì tiếp tục là một tình huống xoạc bóng của Văn Toàn. Văn Toàn có vẻ đang hơi say máu rồi. Cần phải có những chỉ đạo của ban huấn luyện dành cho các cầu thủ. Rất may cho Văn Toàn là trọng tài đã bỏ qua tình huống vừa rồi. What few good chances they've created, and the last thing they want to do is needlessly go down to a 10-on-10. Hehanusa in with the throw now. Cleared by Vietnam. Đánh đầu phá bóng của sân trường. In the middle of the park. Bóng vẫn đang trong chân các cầu thủ áo đỏ. That was Kong Pong helping out at the back. Now they try and build through the middle. Risky play from Van Hout. Tuấn Anh vào sân bổ sung thêm rất nhiều chất nghệ sĩ cho tuyến giữa của U22 Việt Nam và sẽ có nhiều tình huống chuyền bóng bất ngờ hơn nữa từ cầu thủ mang áo số 8 này. Hồ Tuấn Tài, Công Phượng. Và bóng rất gian về Công Phượng. Một đường chọc khe của sân trường Công Phượng và bật tường với Hồ Tuấn Tài. Đây là Hồ Tuấn Tài tốt. Bóng vừa đi chệch một dọc. Nhưng pha phối hợp bắt đầu có nét hơn của chúng ta. Một cú sút tương đối tốt của Hồ Tuấn Tài nhưng bóng lại đi chệch một dọc. Tình huống này nếu như Hồ Tuấn Tài chọc khe lại cho Công Phượng thì sẽ là một pha đối mặt. Công Phượng di chuyển không ai kèm. But just 3 feet past the post, much to the chagrin of the Vietnamese substitutes warming up behind the goal. Những phút vừa qua Hồ Tuấn Tài thi đấu hơi thiếu tỉnh táo một chút. Away from doing what no other team in Seagames football has done so far in this tournament. That's played them, and that's keep Vietnam. Đã có lỗi rồi. Và phạm lỗi của tiền đạo Wanegua. Người bị phạm lỗi là Quang Hải. Đây là chỉ số phạm lỗi từ đầu trận tới giờ. Việt Nam mới có 4 tình huống, trong khi đó bên phía Indonesia là 13. Gấp 3 lần số tình huống phạm lỗi bên phía U22 Việt Nam. Những con số biết nói đã cho thấy lối chơi thô bạo và không ngại phạm lỗi của cầu thủ U22 Indonesia trong trận đấu này. Captain Bu Chen Dung
Xuân Trường và Tuấn Anh đang làm chủ tuyến giữa. Đường chuyền dài chính xác. Đoàn Văn Hậu. Bóng đã chuỗi hơi nhiều và Đoàn Văn Hậu không thể tiếp bóng. Phút thứ 80 rồi. Còn khoảng hơn 10 phút nữa. Chúng ta vẫn còn một quyền thành người nữa. Trên băng ghế dự bị còn những tiền đạo như Hà Đức Chinh hay Lê Thanh Bình. Ngoài ra còn có Lâm Tí Phong. His predecessor, Hardianto, was warned for time wasting after half an hour of this game, so the referee is alive to it. And credit to Hardianto, doesn't mess around too much. Strong header from Van Kahn. Vietnam might come up. Tuấn Anh thi đấu rất thông minh, một pha bóng thoáng. Quang Hải đang rất thoáng, chuyền đi. Hoàn toàn không chuyền cho Quang Hải mà lại cho kèm cho Hồ Tuấn Tài. Tuấn Anh thi đấu rất mềm mại. Vừa rồi Quang Hải ở một vị trí không ai kèm và đã giơ tay xin bóng, nhưng có vẻ như đồng đội của anh không quan sát thấy. Một đường chuyền hỏng và pha phản công cho các cầu thủ U23 Indonesia. Chúng ta cần phải thi đấu thận trọng. Đây sẽ là một tình huống nguy hiểm. Rất kinh nghiệm. Sẽ có một quả phạt góc. Người đang nằm trên sân là February Haryadi. But I want to see the replay on this on two counts. A, was it definitely a corner, and B, was there definitely a foul involved? It looked like he let that ball run out. Một tình huống bọc lót rất tốt của Bùi Tiến Dũng. And certainly nothing wrong, surely, with Buchen's challenge. Và truy cản không hề phạm lỗi của Bùi Tiến Dũng. That's fair enough, particularly when you're challenging for a ball on the byline. Bác sĩ của U23 Indonesia vừa ra hiệu rằng Haryadi có thể tiếp tục thi đấu. Và trọng tài đang yêu cầu cầu thủ mang áo số 13 này ngồi ra ngoài đường biên dọc. Xin lỗi các bạn, ngồi ra ngoài đường biên ngang. Sẽ có một quả phạt góc cho U23 Indonesia. Tuy nhiên hiện tại họ đang chỉ có 9 người trên sân thôi. Trong vòng cấm chỉ có 2 cầu thủ áo trắng. Haryadi, because he's going to let his team play on here with the corner with only 9 men on the field. Chỉ có trung vệ đội trưởng Pranata và tiền đạo Wanewar mà thôi. Nhưng chúng ta vẫn cần phải theo kèm thật kỹ lưỡng với 2 cầu thủ này. Tình huống phá bóng thành công. And as dominant as Vietnam have been with the extra man, the fact remains the scoreline is still 0-0, and the last thing they can afford is to give away a cheap free kick or an opportunity for a goal, as they may well do here. Một pha tấn công của U23 Indonesia. Đường chuyền cuối cùng đã không tốt. Bóng đến chân của Lương Xuân Trường. Đấy là Công Phượng. Phía bên này có Quang Hải. Quang Hải đang di chuyển rất thoáng. Như vậy là trọng tài đã cắt còi. Không hiểu là có lỗi gì. Trọng tài vừa rút thẻ. Thẻ cho ai đây? Sẽ là một chiếc thẻ cho cầu thủ mang áo số 13 Haryadi. Có lẽ cầu thủ này vào sân mà chưa được sự đồng ý của trọng tài. Tuy nhiên vừa rồi có lẽ trọng tài nên dành cho Việt Nam một tình huống lợi thế. Đó sẽ là một tình huống phản công sắc nét dành cho cầu thủ chúng ta. Chính xác là cầu thủ này đã vào sân mà không được sự đồng ý của trọng tài chính. Tuy nhiên trọng tài nên để kết thúc tình huống bóng vừa rồi mới cắt còi và dành cho cầu thủ này một chiếc thẻ. Và xử lý chưa được hợp lý của trọng tài người Oman. Otherwise, teams will start employing that as a tactic when they're under the siege. Vietnam continuing Đoàn Văn Hậu. Và chuyền bóng dành cho Quang Hải. Rất khéo léo. Và bật tường cuối cùng của Hồ Tuấn Tài với Tuấn Anh đã không thành công. Different kettle of fish to the likes of Timor-Leste, Cambodia and the Philippines. But Vietnam have still been the better side. Đường chuyền rất hay của Tuấn Anh cho Công Phượng. Công Phượng không thể tới bóng. Một pha phá bóng lên. Sẽ có một quả ném biên. Trận đấu đã bước vào phút thứ 84 rồi. Rất căng thẳng và rất hồi hộp. Sự thay đổi người tiếp theo bên phía các cầu thủ U23 Indonesia. Ban huấn luyện của Indonesia đang yêu cầu các cầu thủ chậm lại. Người rời sân sẽ là cầu thủ mang áo số 29 Maulana. The introduction of Baha.
Vào thay cho anh sẽ là cầu thủ mang áo số 14. Lewis Miller feels a fresh set mang cua lam 3 hàng in midfield to cope with this dominance that Vietnam now have. To the surprise of no one, it wasn't the previously những phút cuối trận chắc chắn sẽ là rất nhiều tình huống hãm thành của U23 Việt Nam. Đường chuyền tuyệt vời của sân trường Văn Thanh, bóng được chuyền lại cho Văn Toàn. Văn Toàn qua người rồi, được cánh ngang, lại là một quả phạt góc nữa. Vừa rồi chính xác hơn thì Văn Toàn nên nhả về tuyến 2 cho Hồ Tuấn Tài dứt điểm. Lại là một tình huống câu giờ của hậu vệ màu số 3 bên phía cầu thủ Indonesia. Người đang nằm sân là Andy Nugroho. Well, we could be getting a Seagame record. Chúng ta cùng xem lại. Hồ Tuấn Tài giơ tay xin bóng rất lâu. Added on at the end of the 90, we must be up to 7 or 8 by now. Một trận đấu tương đối tốt của Văn Toàn. 12th corner of the game for Vietnam. The previous một quả phạt góc, người thực hiện sẽ là Quang Hải. What can they do here? Quang Hai with a corner. Đánh đều. Và bóng vào của Hoàng Văn Khánh. Bóng vẫn đang trong sân cầu thủ Việt Nam. Và xử lý rất hay của Xuân Trường. Tong's there. Trong with a deft foot. Rất quan dứt điểm đi. Quang Hải đã có một tình huống phạm lỗi, trọng tài không thổi còi. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Trọng tài không hề cắt còi. Quang Hai may well be booked for diving here, maybe. Tôi đã thấy Quang Hải bị ngã trong vòng cấm nhưng trọng tài vẫn cho trận đấu tiếp tục. Tình huống này phải có một quả penalty. Quang Hải đã đẩy bóng qua áng của hậu vệ rồi. Và đó là một tình huống phạt trúng chân của Quang Hải. Trọng tài ngày hôm nay phải nói là quá tệ. Tôi sẽ khẳng định là trọng tài người Oman ngày hôm nay không làm tròn nhiệm vụ. Tình huống phạm lỗi rõ ràng nhưng trọng tài này lại bỏ qua. Twanan out to the right it goes. Và bấm bóng của Văn Thanh. Hai was lurking, didn't get to him. Dù có quyết định của trọng tài như thế nào, chúng ta vẫn sẽ phải tiếp tục trận đấu. And they have to just be careful, Vietnam. Wanawar is always lurking with intent. Bùi Tiến Dũng những phút vừa qua vẫn đang thi đấu rất an toàn. Nhưng tình huống xử lý không chính xác của ông trọng tài người Oman. Tất cả những pha quay chậm, tất cả những góc quay vừa rồi đều cho thấy Quang Hải đã bị phạm lỗi. Thậm chí đó xứng đáng là một chiếc thẻ với pha vào bóng bằng cả hai chân. Realistically, all three teams can still consider themselves a real life chance for the semi-finals. Quá nhiều tình huống xử lý sai lầm của trọng tài người Oman trong trận đấu ngày hôm nay. Chắc chắn sau khi trận đấu khép lại, báo chí và truyền thông không chỉ của Việt Nam sẽ có rất nhiều điều để nói về vị trọng tài này cũng như những tình huống xử lý của ông trong trận đấu ngày hôm nay. Indonesia win a free kick, which they will take plenty of time to get to their feet and take. Lại là một tình huống nằm sân câu giờ. Hitting the deck there, Malafani. Indonesia. Phút 88 rồi, còn khoảng 5 phút tính cả thời gian bù giờ. Vẫn còn 5 phút để chúng ta hướng tới 3 điểm. Playing with them, I should say, but in truth they haven't really come under utter siege from Vietnam. No goal mouth scrambles or goal line clearances to talk of. Vietnam, yes, have had their chances, but not the chances that their dominance and the style of football you thought would create against an Indonesian team. Nếu có 3 điểm trong trận đấu này, chúng ta chắc chắn sẽ giành một vé vào vòng bán kết. Và mọi thứ diễn ra trong trận đấu này đều thể hiện rằng 3 điểm xứng đáng dành cho U23 Việt Nam. Một đường chuyền rất tốt. Hoàn toàn vừa rồi không thể đỡ được bóng. Nếu như trận đấu này kết thúc với tỷ số hòa, thì đội dẫn đầu vẫn sẽ là U23 Việt Nam với 10 điểm. Cùng với hiệu số là dương 11. Tuy nhiên U22 Indonesia sẽ rơi xuống vị trí thứ 3. Bởi ở trận đấu vào lúc 15 giờ chiều nay, các cầu thủ U22 Thái Lan đã giành chiến thắng 2-0 trước U23 Philippines và đó có được 10 điểm. Còn nếu hòa trận đấu này thì Philippines, xin lỗi các bạn, thì U22 Indonesia
Chỉ có được 8 điểm mà thôi. Goal difference comes into play, not head to head in these cases. Of course, Indonesia and Thailand drew one each, so head to head would be irrelevant in that situation anyway. This looks like it may well end a draw. Tuy nhiên nếu như không thể giành chiến thắng trận đấu này thì sẽ là một cuộc chiến thực sự ở vòng đấu cuối cùng khi chúng ta không được phép để thua người Thái. Ít nhất phải có được một điểm trong trận đấu đó chúng ta mới giành quyền đi tiếp, trừ khi U22 Indonesia cũng để thua. Indonesia would need to beat Cambodia by 3 or more goals. Phút thứ 90 rồi. So still plenty of options for taking two teams out of Group B. We know it will be Myanmar and Malaysia from Group B. It all like Malaysia. Một cú bấm bóng của Xuân Trường. Bóng đi hơi mạnh. Kartika Aji was alive to it. Came out and snuffed out the danger. Now the $1 million question: how many minutes added on for stoppages here? Just 5. Sẽ có 5 phút bù giờ cho hiệp 2 của trận đấu. If this was a game vẫn còn 5 phút desperately needed to win, để chúng ta hướng tới 3 điểm trọn vẹn trong cuộc chiến thực sự với người Indonesia ngày hôm nay. To decide to sub the goalkeeper. So 5 minutes to make the breakthrough. Vẫn còn một sự thay đổi người nhưng ông Hữu Thắng không sử dụng. Đây là Văn Thanh. Cướp được bóng rồi. Đoàn Văn Hậu. Rất thoáng. Đây là Văn Toàn. Đi bóng đi. Văn Toàn. Hồ Tuấn Tài dứt điểm đi. Không vào. Bóng được chạm phá ngang. Tôi không hiểu chuyện gì đang xảy ra với các tiền đạo của U22 Việt Nam. Một lần nữa lại là Hồ Tuấn Tài và bóng lại chạm phá ngang. What a save! Tran Thai seems certain to score. He done the hard work. Một cơ hội không thể tốt hơn dành cho Hồ Tuấn Tài. Nhưng anh đã dứt điểm trúng sàn ngang. To deflect it onto the crossbar. Save of the tournament so far this from Kartika Aji. At point blank range, he gets a hand to it. Tôi không thể biết nói gì hơn nữa. Quá nhiều cơ hội dành cho hàng tấn công của chúng ta rồi. Corner comes in. Brave headed clearance, and now the Indonesians getting their supporters at it, and they're trước sức ép của hàng vạn khán giả Indonesia trên sân, chúng ta đang cho thấy U22 Việt Nam mới xứng đáng là người giành chiếc huy chương vàng, và trước mắt là chiến thắng của trận đấu này. Một trận đấu mà chúng ta thắng về cả trên sân lẫn trên khán đài. One of the saves of the tournament so far, but it's not over yet. Quang Hải. Đấy là Công Phương, pha đi bóng của Công Phương. Không thể tiếp tục truyền ra. Buchen Dunn to Trong. Runners all over ahead of him. The Vietnamese still full of energy, still making runs. They scored 4 against every team in the competition. They haven't broken the Indonesian result yet. Những phút rất hồi hộp với 90 triệu khán giả Việt Nam ở quê nhà. Sẽ có một tình huống đá phạt. Quang Hải đã bị phạm lỗi từ phía sau. Wanewar fancied the quick counter. Apologies, that was the other substitute for Vietnam, Bahar. But instead, the free kick is given. Now, again, Trong surely won't take the chance of wasting this with an optimistic shot at goal. This will surely be... 2 lần bóng đã được đưa vào lưới và 1 lần chạm sang ngang. Nếu như đây là một kết quả hòa thì phải nói là quá may mắn với U22 Indonesia. Họ đã thi đấu lép vế trong toàn bộ trận đấu, không thể hiện được một màn trình diễn nào. Only as far as Van Tan, and yet another corner. Corner number 14 of the match for Vietnam. Quá đáng tiếc cho Hồ Tuấn Tài. The goalkeepers had to come and claim a few of them, but I can't remember the goalkeeper having to make a save from a... 2 lần Hồ Tuấn Tài đưa bóng vào lưới, nhưng cả hai đều việt vị. Và vừa rồi là một tình huống đối mặt nhưng anh lại dứt điểm trúng sàn ngang. And that's the decision that goes Indonesia's way. Well, did he get a card for that, Twanan? In all fairness, he probably should have done, bearing in mind the cards that have been shown before. Smiles on the faces of các cầu thủ U22 Indonesia đang cố tình câu giờ. Một trận hòa trong trận đấu này phải nói là quá thành công đối với họ. Đấu tuyệt vời của U22 Việt Nam. Chúng ta thi đấu như những chiến binh. In just a couple of days' time to beat Thailand.
Nếu cứ thi đấu như thế này thì người Thái cũng sẽ không đáng ngại với chúng ta. Điều quan trọng là các cầu thủ cần phải giữ được cái đầu lạnh. Van Gaal not happy the second ball's come on the pitch. Presumably it was put on there by the Indonesians. Came from their direction certainly. Have they got time to launch một trận đấu the substitute? Phải nói là gắn với hai chữ tài, đó là Trọng Tài và Hồ Tuấn Tài. Van Tan. Quá đáng tiếc. Vietnam still not being panicked, to be fair to them. And the flag stays down here for Van Tan. Một quả phạt góc nữa, có lẽ sẽ là quả phạt góc cuối cùng của trận đấu. Van Tan's going to take it. This will be the last play of the game. They go short. Phạt góc nhanh. Try and catch Indonesia unawares. Hết rồi. Như vậy là trận đấu giữa U22 Việt Nam và U22 Indonesia đã kết thúc với tỷ số hòa 0-0. Một trận đấu quá đáng tiếc dành cho U22 Việt Nam. Quá đáng tiếc dành cho 90 triệu con tim đang chờ đón các chàng trai của chúng ta tại quê nhà. Một trận đấu xứng đáng là một chiến thắng cho đoàn quân của huấn luyện viên Nguyễn Hữu Thắng. 2 lần bóng được đưa vào lưới nhưng cả hai đều việt vị. Và một cú đối mặt chạm sang ngang. Quá đáng tiếc. Xin cảm ơn tất cả các bạn khán giả của VFF Channel đã đồng hành cùng chúng tôi trong 90 phút đã qua của trận đấu. Một trận đấu quả cảm của cầu thủ U22 Việt Nam. Probably needing to beat Cambodia by 3 clear goals, and if that happens and Vietnam beat Thailand, then they, not the Thais, will be the semi-finalists. Mặc dù giành được một trận hòa, nhưng các cổ động viên của Indonesia đang rất vui mừng. Trong khi đó là một vẻ mặt đối ngược của các cổ động viên Việt Nam. Chúng ta đã đánh rơi chiến thắng, phải nói là như vậy. Trong một thế trận thi đấu hơn người, cùng với rất nhiều cơ hội. Nice to see both sets of players shaking hands heartily at the end. They both ngày mai, particularly Indonesia. Chính xác là sau trận đấu này sẽ còn rất nhiều điều để mổ xẻ về những gì đã diễn ra trong 90 phút vừa qua. Against Thailand on Thursday. But it ends goalless here at the Selayang Stadium. Xin cảm ơn tất cả các bạn khán giả của VFF Channel đã đồng hành cùng chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn vào những trận đấu tiếp theo tại Seagame 29. Xin chào và hẹn gặp lại. A dramatic finish over 95 minutes at the Selayang. Now a dramatic 10 and a bit seconds from the Bukit Jalil Stadium. Let's get to Paul Dempsey for the men's 100 metres final. Một giải pháp tài chính thông minh, những trải nghiệm thanh toán tiện lợi cho cuộc sống năng động hiện đại mỗi ngày.